tại vì có người khác đã giơ tay lên trước, do đó chúng tôi sẽ để cho cái người đó phát biểu trước, rồi chúng tôi sẽ trở lại để cho cô phát biểu. Xin cô nhẫn nại đợi tí nhé. Cảm ơn cô. Yeah, cảm ơn. Yeah. I appreciate that. Okay. Thank you, Mayor. The next person with their hand raised is Wang-Tan-Ki. You may begin. Hello. Hello. Yes, you may begin. Okay. I am Wang-Tan-Ki, and at the Vice Chair of Quantity Management Committee, and also Chairman of the Fundraiser Subcommittee. Because the Quantity Management Division already approved by our committee, and also Councilman member already voted and approved. I'm sorry. I need to interject here. Right now, we only have 2 council members visible on the screen, so we need to pause the meeting until we have at least 3, because it's not clear we have a quorum. Okay. All right. Great. We can proceed. Thank you. I apologize. I continue. I continue now or what? Please. Yes. Please. Ông luật sư của thành phố vừa mới nói rằng là nếu mà có không đủ 3 người, tức là chỉ mới 2 người dân cử thành phố mà xuất hiện trên màn hình thì sẽ phải ngưng tạm cái buổi họp, cho nên là lại xuất hiện thêm một số các dân cử, cho nên là một cái người đang phát biểu. Hôm nay là hội đồng thành phố Westminster đang họp về nhiều cái vấn đề. Một người là đang phát biểu, đó là ông Hoàng Tấn Kỳ, là chủ tịch của Ủy ban xây dựng tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị, cái tượng đài thứ 2 đó, phát biểu. Ai cũng đều phát biểu rằng là muốn cái nơi được xây dựng cái tượng đài đó phải là một cái địa điểm mà đây cái tượng đài cũ đó không được xây dựng, đó là tượng cái nơi mà có tượng đài chiến sĩ. Hãy giúp cho chúng tôi một cái địa điểm để mà chúng tôi có thể xây dựng thành công, hoàn thành cái tượng đài nhanh chóng nhất có thể. The fund, the money to build the Quantity Monument as soon as possible. Thank you very much. I need your help to approve location. Tôi cần quý vị chuẩn bị đồng ý một cái địa điểm nào đó để chúng tôi có thể xây dựng xong cái tượng đài. Thank you. And then we'll continue with the previous speaker that was on standby, Monique Nguyen, the person that was there. Kate, if you can interpret. Thank you. Bây giờ chúng tôi sẽ trở lại với cái phần phát biểu của cô Linh Nguyễn mà đang dùng cái tên Monique Nguyễn ở trên mạng đó, thì xin cô bắt đầu phát biểu đi. Cô Linh Nguyễn, cái micro của cô đang tắt, cô bật cái micro lên để cô có chúng tôi có thể nghe được cô. Dạ. Alo. Chúng tôi nghe rồi, cô phát biểu đi. Dạ. Trước tiên thì tôi nói về điều 5.1. First, I would like to address item 5.1 on the agenda. Tôi phản đối cái việc mà CD cho phát bùi được giảm 10.000 đô. I object to the CD giving Phạt Bui or giving $10,000 discount or reduction to Phạt Bui. Bởi vì là ông đã chấp thuận cái hợp đồng 75.000 trước đó, và bây giờ thực tế chỉ có phát sinh hơn 3.000 thôi, thì không có lý do gì mà cho lại 10.000 đô. Because he has previously agreed to a $75,000 contract, so the additional cost is just only $3,000. So there's no reason to give him a $10,000 reduction or abatement. Nếu mà lấy lý do Covid thì là không có chính đáng, bởi vì cái Covid nó đã xảy ra trong 2 năm này rồi, và ông biết tình hình như vậy sao ông vẫn làm đơn xin để tổ chức diễn hành. So if we are talking about COVID and using COVID as a reason, as an excuse
Well, we knew about COVID for 2 years now. That should have been taken into account before he planted his parade. Thêm nữa, tôi nghĩ rằng cái hành động mà ông Phát Bùi đã vi phạm văn hóa nghi lễ của CD và của nước Mỹ. Moreover, I believe Mr. Phát Bùi had violated American culture as well as the city of Westminster's city protocol. Tại sao một cái sự kiện diễn hành mừng Tết dân tộc Việt Nam mà diễn ra trên cái thành phố Westminster mà ông ta không dành thời gian trang trọng cho thị trưởng phát biểu? We held a parade to celebrate the Vietnamese New Year, and it's right in the city of Westminster, but he did not provide an opportunity for the mayor of the city of Westminster to address this the parade. To speak. Dù bất kỳ lý do gì thì đó là một hành động vi phạm vào văn hóa lễ nghi của nước Mỹ. Theo tôi. So, for whatever reasons that brought him to do that, that violate or infringe upon American culture as well as the protocol of the city of Westminster. Bây giờ tôi xin nói qua phần 5.2. I will now speak on item 5.1, 5.2, I'm sorry. Trong cái resolution đưa ra một số clip trên truyền thông và quy chụp là fake news, thì tôi cho rằng toàn bộ cái resolution này là một bản fake news. So the resolution mentioned some of the clip on YouTube and in the media is fake news. To me, this resolution is fake news. Chúng tôi là cử tri, chúng tôi có quyền phản biện những việc làm của council member khi không mang lại lợi ích cho cử tri. We are voters, and so we can speak out when we see that the city council member are not doing things that benefit the city or the residents or the voters. Các ông bà chụp mũ là chúng tôi nói sai sự thật, chia rẽ cộng đồng. You accuse us of spreading fake news and also to that we are dividing the community. Các ông bà nói chúng tôi dựa vào yếu tố cộng sản để làm cho cộng đồng hiểu sai vấn đề gây chia rẽ. And you accuse us of invoking the Red Scare to divide the community. Vậy cho tôi hỏi, bà Kimberly Hồ, có phải bà đã từng in flyer nói là ông Tài Đỗ muốn biến Westminster thành thành phố Hồ Chí Minh? So on that, I would like to ask Ms. Kimberly Ho whether she had print and pass out flyer accusing Councilman Tài Đỗ of wanting to turn the city of Westminster into Ho Chi Minh City. Và chính bà Hồ và ông Bùi Phát rất nhiều lần lên trên truyền thông tố cáo ông Trí Tạ là trao bằng khen cho diễn viên Ngô Thanh Vân. Đó là một diễn viên cộng sản và bộ phim ngợi ca cộng sản. And Ms. Ho and Phát Bùi had many times went on TV accusing the mayor of giving out a certificate of commendation to the actress Ngô Thanh Vân, and claiming that she's a communist and that the mayor is supporting a communist. Và còn chụp mũ nói là ông Tạ Đức Trí chụp hình với Ngô Thanh Vân không có cái background là lá cờ Việt Nam Cộng Hòa. And also accusing the mayor of taking a photo or having a photo taken with the actress Ngô Thanh Vân without the flag of the Republic of Vietnam in the background. Vậy thì bây giờ chúng tôi không được quyền nhận xét các ông bà thân cộng khi mà ông Phát Bùi ngồi chung với đại sứ cộng sản. So now, on the same token, are you saying that we cannot now saying that you are communist sympathizer when you have Phát Bùi sitting at the same table with the Vietnamese Communist ambassador? Ông Tài Đỗ với ông Menzo thì sát cánh với ông Hoàng Kiều, một người luôn luôn chế nhạo Việt Nam Cộng Hòa.
Mr. Tidal and Councilman Tidal and Councilman Manzo are always side by side with that billionaire Q1, who repeatedly put down the Republic of Vietnam. Bà Kimberly Hồ mở kênh truyền thông và làm việc gắn bó với ông David Minh, là một người rất là thân thiết với lại phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Việt Nam. Ms. Ho started a media channel and she worked with David Minh, who is close to the spokesperson for the Vietnamese Ministry of Foreign Affairs. Chính hành động của các ông bà đã có đầy đủ yếu tố để cộng đồng Việt Nam nhận thấy là có thân cộng hay không, chứ không cần chúng tôi nói. So what you did, it's a clear indication that the Vietnamese community can see, a clear sign that the Vietnamese community can see whether you are a communist or communist sympathizer or not, without us having to say it. Thêm một điều nữa, trong resolution có đề cập đến 2 clip tôi nói về việc chùa Điều Ngự. And another thing, the resolution touched upon things that I said about the Điều Ngự Temple. Cái title âm mưu đòi đất chùa Điều Ngự hãm hại thầy Viên Lý, đó là cách đặt title của chủ kênh, giống như là PhoBolsaTV, Nửa Vòng Trái Đất, hay là kênh của bà Hồ. The byline accusing or saying that Ms. Ho trying to take back the land from the Điều Ngự Temple or trying to hurt or damage the Reverend Thích Viên Lý. Well, that's the channel, the YouTube channel or the media channel owner's way of headlining his video. Cô nói tiếp đi. Mỗi một chủ kênh có cách đặt title theo quan điểm riêng của mình. Tôi không có can thiệp vào cái việc đó được. So each or the YouTube channel or the media channel owner has his own way of titling or headlining his clip. I have no way of controlling that. Và tôi cũng nhận thấy ở trên PhoBolsaTV, khi mà bảo vệ bà Hồ cũng đã đặt những cái title giật gân và nói một số điều không chính xác, bất lợi cho thị trưởng Tạ Đức Chí. And I could see by the same token, PhoBolsaTV, when they're defending Ms. Ho, they also have sensationalized, have sensational byline, accusing Mayor Tar of all sorts of things. Ngay cả bà Kimberly Hồ khi lên sóng, bà nói rất nhiều lần trên sóng của bà Hồ và sóng của PhoBolsaTV, bà nói ông Tạ Đức Chí sẽ có thể đi tù và chúng ta sẽ rất đau lòng khi có một thị trưởng người Việt phải đi tù. Miss Kimberly herself on her own channel as well as PhoBolsaTV have said so many times that Mayor Ta might have to go to prison or cô nói tiếp đi. Điều đó là gì? Có phải là fake news không, thưa bà Kim Ly Hồ và thưa ông Tài Đỗ? So is that fake news or Mr. Tidal or Miss Kimberly Ho? Và một bà nghị mà hành xử với đồng viện như vậy thì điều đó là gì? So when you have a city council member treating another council member like that, what do you think, or what do you think có it is? Có phải chăng vì các ông bà có 3 lá phiếu đồng thuận với nhau cho nên các ông bà quậy tung hết cái hội đồng thành phố này? So now that you have 3 voted, or you can just do anything you want on the city council, and you can mess up the city. Vấn đề của chùa Điều Ngự đã được mua đất hơn 10 năm. Bà Hồ vào CD đã 6 năm. Tại sao mấy năm trước bà không đem chuyện này ra? So with respect to the Điều Ngự temple issue, that land had been purchased for more than 10 years, and Ms. Ho had been on the city council for 6-7 years. Why
did she not bring this up until now? Đến bây giờ bà có những cái bất hòa với ông thị trưởng và ông Charlie Nguyễn Mạnh Chí, bà đem ra thì điều đó là gì? So now that she had a dispute or a disagreement with Mayor Tar and council member Nguyen, and she is now bringing those up. So what does that tell you? Và tại sao lúc bấy giờ ông Tạ Trí chỉ là nghị viên và 5 người đều bỏ phiếu đồng thuận, sao bà cứ chụp mũ vào ông Trí không vậy? So at the time the land was sold, Mayor Tar was only a one of the 5 council members, and all 5 council members agreed to the sale of the land. Why are you keep pinning it on Mayor Tar? Cái hành động đó chúng tôi chẳng có thấy bà vì cử tri, mà bà chỉ vì trả thù cá nhân. So that shows us that you are not working for the voter. You are doing that to be vindictive, just a personal vendetta that you have. Theo tôi tìm hiểu, tôi biết là chùa Điều Ngự mua rất đúng thủ tục và đã mua hơn cái giá trị mà thành phố đưa ra là tới 48.000 đô. As I understood, and my research showed that the Điều Ngự Temple purchased the land, everything was kosher, and actually they purchased the land $48,000 more than the price that were asked by the city. Cái đất đó được mua không phải là cho cá nhân, cũng không phải để kinh doanh. Thưa cô đã không còn thì giờ để phát biểu nữa. Thôi được rồi. That's all right. Xin cảm ơn. She can state her name for the record, please. Xin cô hãy một lần nữa nói tên của cô lại để chúng tôi ghi vô hồ sơ là ai đã phát biểu ạ. Tôi là Nhật Linh ạ. My name is Linh Nhật, L-I-N-H, first name N-H-A-T. I'm sorry, L-I-N-H, N-H-A-T. Thank you, Kit. Thank you. The next speaker with, thank you. The next speaker with their hand raised is Quan Nguyen. You may begin speaking. Hello. Yes. Hi, my name is Quan Nguyen. I'm a member of the Quang Tri Monument Committee, and I would just like to express that the depiction and the design of the Quang Tri Monument was voted by all 11 members of the Quang Tri Monument Committee, and it was approved, and we all agree on it. And my understanding that it was also approved by the City Council, and all it is we are asking now is the Committee of the Park and Recreation to decide the location for this monument. And we have also put in a recommendation, which is the Westminster Park, which is an ideal location next to the Little Saigon area, business area. And it's not going to interfere with any baseball activity. It's going to be away from the baseball field. And we shall have occasional meeting and a ceremony there, but it's not going to be a regular event every weekend. So I don't see how it would interfere with the baseball activities or the parking of the locals. And so we are asking that please decide on a location so we can start our fundraising, so we can have a budget, and so we can talk to the 3 companies that are bidding to build the monument. But since we don't have a location, we cannot start our fundraising. So we don't know what our budget is. So it's going to be very difficult to talk to the builders for the monument. That's what we're asking the planning for the Recreation and Park Committee to please expedite and please consider the location for our Quang Tri Monument. Thank you. Một lần nữa, vị này là đề nghị thành phố cho cái vị trí để xây tượng đài thật là sớm để họ có thể làm việc được. Và họ cũng đề nghị là cái công viên Westminster, tức là cái nơi có
tượng đài I'm sorry, tiến I sĩ Việt thought I Mỹ. changed my name on Zoom. Một người cư dân gốc Mỹ Amy Walsh. sẽ phát biểu. So I'd like to second Jameson Power's earlier e-comment, because I definitely trust Jameson, and if he is saying that there is no need to rush and that it should be carefully moved forward with, I tend to agree with him. The other thing is, you know, I keep hearing people talk about Westminster and how we have all these tourists coming, and you know, I believe one person had said worldwide, you know, people come from all over the world for let's say the Tet Parade and a few other things. And I thought, you know, when I've told my friends, oh, we can go over and do this in Westminster, they're like, where? Or they tell me, oh, the place where I can get pho. You know, it's, or where that old mall is, you know, like I don't hear people clamoring to come to our city. You know, if anything, they go a different route so they don't have to go Westminster Boulevard because of all the potholes. You know, I'm listening to these meetings, and I swear, I feel like I'm watching a TV show. It's called The Real, it's not The Housewives, it's The Real Council Members of Westminster. And all the council members do is nitpick at each other, fight at each other, have their, you know, favorite citizens call in to go off on each other, you know, both different factions, different sides of whatever's going on here. Một bà Mỹ đang phát biểu nói rằng là bà thấy cái chương trình mà họp của thành phố Westminster giống như là một cái chương trình truyền hình thực tế, mà trong đó các dân cử gây nhau vì những chuyện rất nhỏ và mời gọi những người mà cư dân mà thân hữu với họ để mà lên để mà chửi cái đối thủ của họ. Really old, just worldwide, not just our city, but a resolution for it. I mean, really, you know, I keep hearing people talk about, you know, if you have common sense and this and that, and I don't feel like there is any right now. I'm struggling to find it in the people that are commenting and in our council members. I'd also like to say that I do believe that our interim city manager should at this point get the job, and not just getting the job, but call me crazy, probably a pay raise for having to deal with this. I mean, my God, it blows my mind. Can we hopefully get this meeting underway quickly and be done with it and move on to, can we have an agenda where it's not little petty things and actually things that are going to help our city? Can we get back to helping the city and making sure that it's a place where people are proud to say that they're from? That'd be great. Bà Mỹ này còn nói nữa là có thể nào làm cho một cái buổi họp hội đồng thành phố nó không có trẻ con như thế này hay không? Mà nó nói về những cái điều mà đáng cần phải bàn thảo để mà làm cho thành phố tốt hơn, làm cái nơi mà người ta muốn sống hơn hay không? Paul, if you may unmute yourself and begin speaking. Người phát biểu kế tiếp sẽ là Paul Lê. Xin mời Paul Lê bật nút của micro lên và phát biểu. Paul, did you wish to speak, or did you have your hand raised inadvertently? Paul, do you wish to speak? Please raise your hand.
because we cannot, there is no audio for you right now. So if you wish to speak, please raise your hand. Anh Paul, nếu mà anh muốn phát biểu thì xin giơ tay lên cho chúng tôi biết, tại vì bây giờ chúng tôi không có nghe tiếng từ phía của anh. Okay, or if there is anyone else wishing to speak, please raise your hand at this time. Kat, if you can interpret that, please. Nếu có quý vị nào còn muốn phát biểu, xin giơ tay lên để cho chúng tôi biết là quý vị muốn phát biểu. Xin cảm ơn. Thank you. And Mayor, I see no other hands raised, and that concludes anyone wishing to speak. All right, thank you so much for that. With that, I close oral communication. And next we have consent calendar. Không thấy ai giơ tay cho nên là cái phần phát biểu của cư dân đã được chấm dứt ở đây. Giờ bắt đầu qua những cái phần nghị trình của thành phố. Separate discussion of these items unless member of the city council or staff request that specific items be removed from the consent calendar for separate action or discussion. I move to approve. Second. All right, we have a motion and second to approve the consent calendar. For item 3.6. Oh, cool. All right. So who I'd will like to make a revise motion? that, move to approve, except for 3.6. Second to revise. All right, so we have the motion and second to approve the consent, but item 3.6. Thank you, Mayor. And that motion was made by Councilmember Ho, seconded by Councilmember Nguyen to approve the consent calendar as presented, except the item 3.6. Councilmember Doe, Yes. Councilmember Ho, Yes. Councilmember Nguyen, Yes. Vice Mayor Monzo, Yes. Mayor Ta. Yes. Mayor, motion carries 5-0. Thank you. So now item 3.6, bi-monthly status update of review of city policy. Yes, thank you, Mayor. I just wanted to have our city manager look into adding code enforcement into the policy review and bringing that back to us. As far as I don't know, maybe compliant. What's their policy of operation? You know, code compliance time frame, monitoring cases. I mean, how does it all work? What's their daily NOV process and keeping them up to date and checking back on them? What's their policy on that? Or just bring that back. Thank you. With that, I can motion to approve item 3.6. Second. All right, we have the motion second to approve this item 3.6 to receive and file. Roll call vote, please. Thank you, Mayor. And that motion was made by Vice Mayor Monzo, seconded by Councilmember Doe to receive and file agenda item 3.6. Councilmember Doe, Yes. Councilmember Ho, Yes. Councilmember Nguyen, Yes. Vice Mayor Monzo, Yes. Mayor Ta. Yes. Motion carries 5-0. All right. Next, we have public hearing item. Let's open public hearing resolution to authorize participation in a statewide community infrastructure program. So first, I'd like to have a staff report. Yes, Honorable Mayor, Vice Mayor, and members of the City Council, I'm Debbie Carita, the Interim Community Development Director. And for this item, I'd like to introduce Mr. James Hamill, the Managing Director of the California Statewide Communities Development Authority, who will give us a PowerPoint presentation about the Statewide Community Infrastructure Program, which is referred to as SCIP.
This is an economic development tool that we are recommending to the City Council. So I'll turn it over to Mr. Hamill. Good evening, Mayor, members of the council. Let me share my screen real quickly. I've got 4 quick slides, so I will be quick tonight. Hold on one second. Okay. So this is the statewide community infrastructure program. We are a joint powers authority that is sponsored by the League of California Cities and the State Association of Counties. Tất nhiên là khi mà mỗi lần họp hội đồng thành phố thì không chỉ có những điều mà lời qua tiếng lại như trẻ con, như bà cụ, như bà cư dân hồi nãy nói, mà cũng có những cái vấn đề hữu ích cho thành phố. Ví dụ như ông nhân viên này đang nói về một cái chương trình gọi là chương trình xây dựng cơ sở hạ tầng của tiểu bang. Khi mà đưa ra những chương trình như thế này thì sẽ có những cái ngân sách mà thành phố cần phải làm việc để mà có những ngân sách đó để mà xây dựng ở trong thành phố với cái ngân sách từ tiểu bang. Tất nhiên là những cái điều này thì ít người thích thú nghe một cách kỹ càng hơn là những cái điều mà lời qua tiếng lại, nhưng mà đó là cái vấn đề hoạt động của thành phố. It creates a tool for your city to use and to provide economic development within your city, and it can provide a competitive advantage for bringing in businesses to your city to fund various improvements that are necessary for those improvements. So in terms of the tasks and responsibilities, as you see by this slide, the first step is really what we're here for tonight, is for the city to become a member. And then after that, we as the Joint Powers Authority take over in terms of managing the proceedings, issuing the bonds, administering the district, and then dealing with everything after the fact. So it's a pretty perfunctory process, and it takes the load and the burden off the city to do this. So how does the city participate in this? First, you must be a member, which you already are, as I mentioned, since 2000. You would adopt the resolution tonight to become a participant in the program. You still have a say in all these. Every application we receive within the city will come back. Với những cái chương trình như thế này, họp như thế này một cách công khai, chúng ta có thể thấy được rằng là dù cho các nghị viên của thành phố hay là các dân cử của thành phố có mâu thuẫn với nhau như thế nào đi nữa, có làm việc với nhau như thế nào đi nữa, thì hoạt động nhìn chung của thành phố vẫn cứ tiếp tục, và thành phố vẫn hoạt động một cách gọi là bình thường. Nếu không có sự đồng thuận từ các dân cử để mà có những chương trình mạnh mẽ hơn thì một cách bình thường thành phố vẫn hoạt động. Nó cũng giống như là cấp độ quốc gia, khi mà các dân cử của Hoa Kỳ kèn cựa hoặc là đấu tranh lẫn nhau thì những ban ngành của đất nước vẫn cứ hoạt động. Đó là cách vận hành của một quốc gia như Hoa Kỳ. By the developer, am I correct? So we would provide this tax-exempt bond financing. So it's in interest rates at 3 to 3.5% that are fixed for 30 years. So it allows the developer to, instead of coming out of pocket for all that cash that they would need to at the outset, they could finance it over a 3-year period. So that's the advantage in the financial assistance that is provided for that. Explain to me the bond. Is that a bond? Like, is that private, or? It's a private bond that's sold on the public market. So typically investors like Nuveen, large mutual funds, are buying these. So it is a private bond that's sold out in the public marketplace. So what kind of project would be qualified for
for the program? So any new commercial, industrial, residential that is required to pay impact fees or as a condition of improvement would be required to have to put in a roads, sewer connections, water connections, those types of projects. So the requirement is basically initiated by the state, or that's the combination between the city and the state? The requirements by the city, so it would not be our requirement. We're just providing the financing mechanism and the tool to finance your city's requirements. Okay. So Mayor, if someone's coming in to build a really large residential project, and as part of that project, the developer is required to make certain public improvements, this is a means to help them get that financed and then put onto the property. So presumably the new buyers of those residences would be paying for those improvements as part of their purchase. And this is common to help with the financing of public improvements that the city requires. Thank you. So if it's a program that's been in place since 2002, were we ever asked to join the JPA? Or what held us back from joining since 2002 and since inception to now? So you've been a member of the JPA since 2000. Typically, the program is not, you don't become a participant unless your staff has seen it out there, or unless there's an actual project. So we don't go actively pursuing cities to opt in unless they have it and want to use it as an economic development tool. As mentioned tonight, or you have an actual project in your backyard. I see. So what would that project be that's in my backyard? I don't think there's a project right now. I think your staff became aware of the program and wants to have it as a tool that you can provide to new development coming into the city. Okay, that's correct. We are looking at it as a potential tool, and we want to have it available when when a project that would be interested in it could come to town. Okay, that sounds great. I'm glad you're aware of it, even though it's the program is 20-some years old. But that's really never too late, and it is a good tool for developers to come and park their money here. We really like that. Thank you. So it doesn't matter the developer come to the city and propose a small scale or big scale project. The developer is still qualified for the program. Am I correct? Yeah, so the program was really established for both small scale and large scale projects, and more on the small scale, because typically these would not be able to be done because they were too small, but because we're able to pool them on a statewide basis, it allows the smaller scale projects to be done also, in addition to the large scale projects. And the project does not need to be something about affordable housing, am I correct? No, it could be anything, right? It could be any type of project. It's not just affordable housing. Okay, I appreciate that. Okay. I have a question. Please. So can this program be used for the city's responsibility for like an infrastructure project to support a new development? Like, for instance, as an example, I think our city paid for undergrounding some utility lines for the Bolsa Road project. Could this program have helped with that? As long as the way this program works, because we're an outside agency coming in, is you would have to get 100% consent of those current property owners there in order to participate. But we have done that. Actually, in Newport Beach, we did an undergrounding of utility for a project in Newport Beach. So it can be done for that. It just requires 100% consent of the property owners. And we could have used this program for the Bolsa Road project, it sounds like. Because we think it cost the city over $1 million to underground those utility lines, from what I remember.
Hàng năm tại Las Vegas có cuộc triển lãm kỹ thuật công nghệ lớn nhất gọi là CES. Hầu hết các đại công ty kỹ thuật danh tiếng và hơn 200.000 người khắp thế giới đổ về tham dự. Công ty Luraco hãnh diện có mặt để giới thiệu dòng ghế massage vật lý trị liệu số 1 thế giới. Vì những chức năng vật lý trị liệu độc đáo, những sáng kiến mới lạ và là ghế massage duy nhất được sản xuất tại Hoa Kỳ. Ghế massage Luraco được sự chú ý đặc biệt của mọi người và truyền thông quốc tế. Rất đông quan khách đã xếp hàng dài để được ngồi thử. Đây là lúc chúng ta nên mua hàng sản xuất tại Mỹ để xây dựng nước Mỹ ngày càng vững mạnh hơn. Ghế massage Luraco xứng đáng là người bạn thân thiết trong mỗi gia đình Việt Nam. Luraco không ngừng sáng tạo. Mừng xuân mới, kính mời quý đồng hương tham dự nhạc hội Teletron hoàn toàn miễn phí, được tổ chức bên trong tiệm Teletron Atlanta suốt 2 ngày. Thứ Bảy ngày 5 tháng 3 và Chủ nhật ngày 6 tháng 3 từ 3 giờ chiều đến 10 giờ tối với nhiều ca nghệ sĩ nổi tiếng: Mai Thiên Vân, Trần Thái Hòa, Diễm Liên, Tuấn Quỳnh, Sơn Tuyền, Phương Hồng Quế, Tuấn Vũ, Loan Châu, Philip Huy, Mỹ Huyền, Nguyễn Tiến Dũng, Cam Thơ, Đức Hiếu, MC Việt Thảo, Giáng Ngọc, ban nhạc Hoàng Nghĩa. Mai Thiên Vân cùng với các anh chị em nghệ sĩ sẽ có mặt trong chương trình của Teletron, thì em rất là mong được gặp gỡ lại quý vị khán giả. Thứ Bảy ngày 5 và Chủ nhật ngày 6 tháng 3, quý đồng hương nhớ đến tham dự nhạc hội Teletron, được tổ chức bên trong tiệm Teletron Atlanta 5600 Beaufort Highway, cạnh chợ Farmers, điện thoại 770 546 8999. Kính chào quý khách của văn phòng Angela. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi là DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư. Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. Cảm ơn quý khách đã sử dụng dịch vụ của văn phòng Angela. Assessments on the project parcels by establishing assessment districts, or 2, through the levy of special taxes on the project parcels by establishing community. Chúng ta quay lại với buổi họp của Hội đồng thành phố Westminster đang diễn ra tối nay. Warrant a CFD, the assessment district is the customary format for skip Một trong những cái vấn đề Only 4 cities in Orange County participate in skip: Anaheim, Santa Ana, Newport Beach, liên quan and tới Dana những cái Point. vấn đề nhân sinh của The thành other phố 30 cities and the county do cứ not thành phố nào cũng participate. cần có. After reading the staff report, I wondered if this program is such a great opportunity, absolutely no risk and downside, why isn't every member city of the authority in Orange County participating? Nhưng mà dù có bất cứ một cái đề tài nào hay là một vấn đề nào đều phải khi đã được đưa ra như thế này đều được bàn thảo giữa các dân cử của thành phố và được phải lắng nghe tiếng nói của người dân. Hiện nay bà Terry Rand, một cựu dân gốc Mỹ rất là rành cái hoạt động thành phố cũng như là cũng tham gia vào nhiều cái sinh hoạt của cộng đồng người Việt ấy, đang phát biểu. Bà Terry Rand, với mái tóc vàng transfers the responsibility for development impact fees from the developer and places them on the property owner. Development impact fees can create lower profit margins for developers. Yep. Primarily those building the commercial and industrial developments where margins are slim to begin with. Transferring the obligation from developers to property owners can reduce the property's value due to the sizable annual assessment burden placed on the property. Higher effective monthly cost. Và nên nhớ khi các cư dân trong thành phố phát biểu thì dù họ có phát biểu dễ nghe thế nào cũng không được vỗ tay mà khó nghe thế nào cũng không bị ngăn chặn. Nếu mà họ đang phát biểu trong cái phần thời lượng của họ và không cố tình tấn công vào một cá nhân nào của Hội đồng thành phố. Còn khi mà họ phát biểu về những vấn đề chính sách, khen chê chính sách hay là đồng ý hay là không đồng ý với chính sách thì họ được hoàn toàn thoải mái phát biểu để Hội đồng thành phố lắng nghe mà dùng cơ sở đó để mà quyết định. The depressed value of these new developments may also negatively impact the sales of existing properties. Thus, the property tax generated can be negatively impacted. This negative impact might be partially mitigated by additional growth in tax revenue for new developments, but there is no guarantee that that will happen.
It is my hope that council will consider my testimony tonight, ask questions of staff related to my testimony, and carefully weigh the pros and cons of participating in SCIP before voting tonight. Again, emphasizing only 4 Orange County cities participate. As you heard, the program has been around over 20 years. And, I can't help but imagine that most of those cities have at least considered it or knew about it and chose not to participate. I don't like the idea of taking a burden on a developer and placing it on property owners, period. And because that runs with the property and that assessment, that's for good. So every time the property turns over, it's on the new buyers. And I also do believe we should do better at getting, inclusionary housing ordinances, giving incentives to developers within that to get affordable housing built, homeless things built, etc. But anyway, thank you for allowing me to provide my input, and I hope that it made some sense. Thank you. Thank you. If there's anyone else wishing to speak, please raise your hand. Kit, if you could please interpret that. Còn lúc này nếu có quý vị nào còn muốn phát biểu xin giơ tay lên, tôi biết là quý vị muốn phát biểu. Hội đồng thành phố Westminster là một trong những hội đồng thành phố hiếm hoi ở nước Mỹ mà khi họp như thế này có mướn hẳn một người thông dịch viên dành cho những người cư dân gốc Việt muốn phát biểu bằng tiếng Việt thì sẽ được dịch ra cho hội đồng thành phố nghe bằng tiếng Anh. Nhưng mà ngược lại thì không có nghĩa là nếu ai phát biểu bằng tiếng Anh thì không có cái màn dịch lại bằng tiếng Việt cho người nghe. In the program, am I correct? I'm sorry, you say each. So basically, that if the city become the member of the program or whatever of the organization is, so if the city have any project proposed by the private developer, so the private developer is not required to participate in the program. Am I correct? Correct. So basically the city may ask, but the developer they don't have to take it. So they have their option. Correct. The developer could come in and this would be something that would be available, but he or she would have to decide that is appropriate for their project, and also the city has the opportunity to evaluate that project if it does apply, right? I just want to confirm that with James. You respond. Yes, you answer to my concern. Okay. And another question I ask you. You are expert for this field, so explain to us, City Council, that what's the pro and con if the city will decide to be the member of the program? What's it a pro? What is a pro and what's it a con? I mean, like, we want to hear. James, did you want to answer that? Because this program has been established for 20 years, and how come our city we never join, or we never participate in the past. Yes. If and maybe James can respond to this, but yes. I think you would characterize this like, some homes that you buy have like Melrose on them. So you buy the house and it's a certain cost, but then there's an ongoing monthly cost that you have to pay. And that was when they developed the project, there was costs that they had to put in sewers and other things. And the way that they did that was they financed it through something like this. They then put an assessment on the property, or a CFD, and then the people who buy those homes then have this monthly cost that they have to pay off over time. That's what Terry Raines was referring to. And so it's really an option for the developer as I see it. And I really, if Mr. Hamill could jump in here, there's nothing mandatory. This is a program that's available, and the developer, if they want to, then they apply for it.
And if they have a lot of impact fees and expenses they've got to put into a project, this is an option for helping to pay for those things. If you don't have it, then I guess my understanding would be that the developer would have to front all those costs up front. They would have to figure out a way to finance it. And then presumably then those costs would go into a higher price on the unit when it's sold initially. Or, again, I'm speaking out of turn, but if the developer has to pay those up front, then they're going to have to figure out some way to get that money back, which presumably means a higher price on the sale of those residential units. So if someone wants to speak to this, I'd appreciate it. Yeah, no, you're absolutely correct. So number one is in terms of, let me step back in terms of why there's only 4 cities and not more in Orange County. If you look at the map, which I did not include in the slides, a majority of the participants from over the past 20 years have been in very high growth areas where they're building a lot of housing. So Sacramento Valley area, Riverside County area, where there is open land and lots of open land where people are building. The evolution of this program was really where cities, it was not housing, it was commercial and industrial development where developers are coming in with the high impact fees, high cost, and they couldn't pay. They would go to cities and say, we want deferrals of these impact fees, or we want the city to pitch in more money to do these improvements. And we provided this tool to say, no, you don't have to you can get your money up front, city, and you don't have to enter into deferral agreements. You don't have to put money in these projects, and the onus goes on that developer to do that. Yes, that does go on the property and it goes on for 30 years. It is prepayable, so it can be prepaid at any point in time. But the interest rates are extremely low. And as your city attorney mentioned, typically the cost of the home will be increased if this access is not allowed. Again, as mentioned, this is 100% voluntary. You, the city, have control. Every application that comes in is reviewed and signed off by the city. So if there's a project that you do not want to use this, or a development that you do not want to use this, you have the authority to say no to it. So as mentioned at the beginning, it is really just a tool in the toolbox that you can or cannot use at your discretion. I have another question. So how many years that the developer have to pay back? Because you mentioned that this program offered the developer with really low interest rate. So I believe that it must be lower than the private banking. Am I correct? So how many years that it is? It's a 30-year. It's a 30-year financing, and the interest rates have been in the 3 to 3.5 fixed for 30 years, which is much lower than what anyone can get at a bank for this type of financing. Okay, is there any question from other council member or any concerns, please? No, I guess it just sounds like it's a good tool to have to be able to offer the developer. I don't think it hurt anything just to have it there and offer it as an option. So I have a question. So the city has to be a member, or the city has to approve this in order for developers to take advantage of this program. Is that correct? That is correct. Okay, so if the city doesn't approve this, the developer cannot participate in this program at all. No, they cannot, because we cannot, our authority cannot levy an assessment in your city jurisdiction without you adopting this resolution. There are bonds that are being issued here, and it sounds like they are at a lower rate because somehow it's a joint powers authority. So the city is joining that, and that authorizes or opens up the opportunity to be able to use this program and issue those bonds
And without the council's approval, then they couldn't do it. Oh, one more question. One more question. Can I finish my question real quick? Okay, so what if the property go into default? Yes. How does the bonds company gonna go after collect the money? So we have foreclosure counsel. So if there is a default, then we engage our foreclosure counsel to pursue that defaulted or delinquent payment. The nice thing about this is you as a city don't have to get your city attorney involved. You don't have to get other people involved. We handle that from our perspective. Fortunately, in the 20 years, we have not had to foreclose on any property. We usually work out a payment plan with them over a 2-3 year period to pay that back. In addition, we have a $15 million reserve that is in place that if there are defaults, that we can tap into that to pay the bondholders. Are you done? I'm going to propose that we bring this back maybe in like another month or so, because for me, you know, if something, you know, like I said, a program that's been around for 20 years, and if it's, you know, a good program, that was the first thing I thought of, and then what Terry Raines stated. So for me, I like time to really understand and look through thoroughly. So if I'm going to vote tonight, I will not vote for it. But if you bring it back in, you know, about maybe in 2 meetings, there's no rush because we already waited 20 years. I will vote on it then. So that is my motion. Yes, I'll second that. Yeah, we need to table this item to have a little bit better understanding of how it's worked, because the developer is not going to pay for it. The owner who owns the property will have to take the responsibility to pay for that. So let's sit on it and then talk about it again. See what's I'd like time. What do we want? I'd like time just to talk to several people in the industry and etc. I'll do my research the way I want to do it, and then, you know, but at least we'll have a little more time and, you know, bring it back. So So that's 2 meetings from now. Is that what? Yeah, I would propose 2 meetings. Okay. And there's a second. All right, so there's a motion and second to defer that for future agenda. Roll call vote, please. Thank you, Mayor. And that was a motion made by No, hold on a second. Ho. May I ask you, so in the future, if we have that on agenda again, is that considered a public hearing? We can notice the public hearing the second Okay, time. Yes, got in it, order okay. to, yeah. Okay, That's good. fine. Okay, I just want to make sure that, okay. I just want, before we vote, I just want to make sure that we are being fair to Vice Mayor Mezzo. I believe that he make a motion for that, and we haven't asked for the second. If you know, if the, I don't know whether he wants to go back to that or not. Thank you, Councilmember Nguyen. I withdraw my motion. I like the idea of tabling it. All right, so roll call vote. So for clarification, is it the item is being continued to the March 23rd, or is it being tabled? No, it's being continued to March 23rd. So we'll continue the public hearing. We don't need to renotice it if we continue the public hearing for 2 weeks. All right. Sorry, but you guys are for 2 meetings. So March 23rd. Yes. Okay. Okay, thank you. So that's to continue to the March 23rd meeting. Motion made by Councilmember Ho, seconded by Councilmember Doe. Councilmember Doe?
Yes. Councilmember Ho, Yes. Councilmember Nguyen, Yes. Vice Mayor Monzo, Yes. Mayor Ta. Yes. Motion carries 5-0. Next So, item, oh, please. yes, so, yes, excuse me, Mayor and members of the City Council. If I may, since we're, we're going to start to get into some lengthier discussions. Item 7.1 is the council appointments for vacancies. I know we have a few people who are applicants who may be waiting to see, about your decision. So I was wondering if you would consider moving that item 7.1 for the appointments to this time, which would require a motion to move it up for consideration at this point. Oh, it's Let's make a motion, move it up. Okay. Second. So we have a motion and second to move that item forward. Yes. Roll call vote. Yes. Thank you, Mayor. And that was a motion by Councilmember Ho, seconded by Councilmember Do to move this item out of order. Councilmember Do, Yes. Councilmember Ho, Yes. Councilmember Nguyen, Yes. Vice Mayor Monzo, Yes. Mayor Ta. Yes. Motion carries, Mayor. All right. So 7.1, City Council appointment to fill various vacancies, City Commission and committee. So I guess that we start with the, A, B, C, D, and so on. So for the vacancy of the Oversight Committee, which is under my appointment. So I'm going to suggest that I'm going to appoint Andy Nguyen. It's going to go to that for that committee. So I recommend that we do that. In the past, we do it like a whole slate. So if a council member, he or she need to fill up like a vacancy, go ahead and recommend the candidate, and then we go to have the motion for the whole slate. Please. Okay. If Councilmember Do you want to go ahead and appoint yours for item B before we move on? If not, we go one by one, right? right. Okay, let's finish your appointment first. Okay. Right, Anybody second it? So what we've done in the past is you go down the list. So A was Councilmember Nguyen's. He recommended Annie Nguyen. So we're on B, which is yours for Community Services Recreation Commission. And so we're just going to go down. Everyone puts out their names, and then it's one motion, 1 second, 1 vote. Okay, I'm gonna appoint Tam Do. Nominate Tam Do. For item C, I'd like to nominate for Personnel Board, Jessica Lostano. D and E are both at larges as well. So may I recommend for D like Mark Lawrence. What are we on? You're on D, and he recommended Mark Lawrence for D, for Personnel Board in the religious category. What about nominate Dolores Gutierrez? For E? Yeah, that's good. Okay. And for F, I'd like to appoint Andy Nguyen for Planning Commissioner. And can we do Kenny B on two of them, or? Yeah, it was before Western Seat was on both of these. No, my question is, can Andy Nguyen be on two committee and commission?
Yes. Oh, really? I'm not aware. So I don't believe there's any conflict between yeah, these two. we have no policy in place that does not allow you to serve on more than one commission or committee. Well, I thought the Park and Rec commissioner cannot serve on as a planning commissioner. Was that some misinformation? If there's a crossover in duties, then that's where you might run into a problem, where one might have oversight, like you're deciding something that then goes to the planning commission. I think that's where you're going to run into issues. Yeah, this particular issue with the Measure SS committee and the planning commission. So the previous person that was appointed was allowed to serve on both because the oversight committee is simply advisory in nature, in looking at sales tax revenue, but it's not it's not making a decision that affects like planning commission decisions, for example. Okay. So my my Terry Vu was a Park and Rec commissioner, and then when she took the post as a planning commissioner, you had to resign. She was told that she cannot serve on both. Was that a miscommunication or? When I asked Christine, she said it was not a conflict, but then she was told by the director of Park and Recs that she needed to resign. So there's like a real conflict, real. The way there's a rule under state law, that's Government Code 1099, which deals with incompatible offices. So a planning commissioner is considered an office, as is council member or board of supervisors. Those types of elected offices, but a planning commissioner does qualify. But if it's a purely advisory committee that doesn't make final decisions, that's not considered an office. So under that rule, you could potentially sit on the planning commission and another appointed type, purely advisory type committee. My comment before is that you might not want to do that if it's something that's going to be reporting to the planning commission, that's developing an idea, and then that gets transferred up to you, in a sense, are hearing it 2 times. So, but if the two committees totally understand with each other, I totally understand. And matter of fact, this doesn't really matter, but we need to be consistent. So, that's why I brought up the reason. So, what is the policy for commissioner? How many commissions that they can serve at the same time? So, just make sure that we have a very clear policy and directive on that. That's all that matters to me. Okay. It's not uncommon to have people serve on more than one commission when there's no crossover like that. Well, I understand, but the person I nominated in the Park and Rec had to resign. That's why there's one opening, because she was told that she's gonna serve on both. Okay, so whatever it is, right now I have a new person appointed to that post. So whatever it is, make sure you have a clear and consistent policies so that there's no surprises. Thank you. Can we do that? Okay, so there's two options for Councilmember Nguyen. Either he want to wait, or he want to appoint for planning commission first and then wait for the next meeting. So our staff or city attorney look into it and then appoint the person and fill up the person in oversight committee, because I think planning commission is kind of really urgent in order to fill up. That's what I see. Well, I understand. I have no problem of waiting, but the question is that, the previous person who served in this, both categories, why would let them serve for the last several years? I mean, 2 years, and now we can continue with another person. Yeah, that's a good argument too. So may hear from staff. Yes, how come the
previous commissioner could able to serve both. Well, what I committee, yes. What I heard from the staff and also from the city attorney is that, you know, the oversight committee is not crossed over with the planning commissioner, whereas the park and recs do make a decision, and it also cross over the planning commissioner. That was the reason why the person who served on the planning commissioner cannot serve on park and recs. That's my understanding. Staff, can you confirm that? City attorney, I think city attorney already explained that the oversight committee is like advisory committee. Am I correct? Yes, that's my understanding. So it doesn't have any conflict of interest between the advisory committee and our planning commission. Yeah. Yeah. Well, you know, I don't have a problem, but the policy needs to be clear and consistent, right? So, you know, we need to have a very clear policy, because right now everybody I talk to seems to have a different understanding of how many posts that the city commissioner can serve at the same time. And clearly that is the confusion, and clearly now I have to appoint another person into the park and recs. Does it make any sense? So give me an answer, okay? Later, now or later, doesn't matter. So it sounds like Councilmember Nguyen can appoint somebody to the oversight committee, since our previous commissioner served on both. So that's fine. It sounds like that's no problem, correct? That's no problem. Yeah. Oh, okay. Well, we need to have a clear and consistent policy. Okay. Because I have an opening, I have to appoint somebody into a commission. So I'm just going back on my notes, because that was back in December, which feels like a century ago. So the commissioner that you had at the time that was appointed to planning, so previous staff that was no longer here told that commissioner that there is a conflict. City attorney and myself said that there isn't a conflict. But the commissioner still resigned just for focus of, you know, whatever their personal reasons were, still put in a resignation. So that's how that played out. Well, she resigned because that was the belief that there's a conflict in there. She's gonna serve one in 2 posts. But anyway, to make sure we have a consistent policy from now on, so that misunderstanding will not happen again. I appreciate it. Is there a crossover between a community service commission and planning commission? So at the time that this particular person was appointed, some of the discussion that came about was the whole idea of, would Parks and Recreation make recommendations on things, would then ultimately go to planning for for approval. So in a way, and this is where city attorney was kind of alluding to, is that there may be a little bit of a crossover there. And so just to be, on the side of being cautious, it's easier to avoid the conflict by not being on both of those particular commissions. So we need to just find out and just make it a policy. Yeah, and that's one thing that we've discovered in this whole mess of commissions and committee appointments, et cetera, whether it's something from whether they can be on more than one, commission. There are other cities that don't allow you to be on more than one commission or committee. We don't have anything that says can or can't. Yeah. Yeah, I think it's fair to have as many people have an opportunity to serve in the commission as possible. So if we don't want it's one person that holds too many posts, sure, that is not fair, and it's caused so much problem. So understandable. We will add it. We will continue to add it to the policy list. All right, let's take care of this. Okay, so
I think we need a motion to approve the whole slate. I move to approve the whole slate. I like to pull Andy Nguyen. I will not approve Andy Nguyen. I'd like to, I don't know how we're going to do this, if we're going to do it like in a whole slate like that. You're going to do that. Why do you have a problem with Andy Nguyen? Well, because, you know, with the last time Nguyen, okay, there's G. Charlie Nguyen, you know, they may be related, and he may not be. If there is a relate, you know, they have to say it on the application already. So I can assure you there's no relation between me and Andy Nguyen. So don't accuse, okay? Don't make that a reason for not approving it. Okay, can you appoint somebody else? At this point here, that's what I have in mind. Okay, I mean, the council let me know why I can't do that. While we have a previous person can do both of them. And we do have a motion. You know. Let me say this, okay? I don't know, but I'm only telling, you know, what I know. Okay, I don't believe you're being forthright with our council. Okay, because I'm now hearing back when I appointed Mark Nguyen, I didn't know you were related. Okay, are you related to Mark Nguyen? Are you related to Mark Nguyen? I don't need to answer the question. I'm just telling you. What I'm telling you because I am hearing, and only recently did I hear that is your brother-in-law, and I just want this council to have a chance to look into the Nguyen. Why is it that? I mean, I'm just saying. I don't know, and I could be totally wrong, but I'm just saying that I would like this council just to look into that. Yeah. I like, because for the last week or two, I heard that Mark Nguyen is your brother-in-law. Is that true? You should be forthright. And that's why I don't trust you. And that's why I want to look, I want to have time. You have the right to go ahead and you know, find out. I don't, but no, I think you should just come out and tell us. With your son to hold the two posts, then this is okay, but not anybody else. Okay. Okay, I'll move to approve everybody except A and F, and then we'll talk about that later. Right now we need to move on. Okay, first of all, that would have to be a substitute motion because we have substitute motion. Yeah. Yeah, I move to have a substitute motion to approve everyone except A and F. Then we can talk about this later. Do we have a second on that? If I may, for clarification. Are these applicants, have they been vetted? Have they, their application? I believe that in the application, you know, there is the question asked whether or not the candidate have any relation with member of the city council. And I think we all aware that Nguyen is a really popular last name in the Vietnamese American community. Yes. Yeah, I understand that. The applicant can put on their yes or no. I understand that, but I'm asking staff if the applicants were vetted. You just check the address and. I'll jump in. The applicants are vetted, so we do address verification. If they have a registered voter status, then city clerk staff will call the ROV for all of these to ensure that it matches. They give copies of their driver's license, which we don't make public. And then if they also attach a utility bill, which matches, you know, that information. Alternatively, if they don't have registration, registered voter information, then they were able to give alternative documents, like a series of bills that show that they've been at an address a particular time. So yes, they have been vetted, and on each of the applications, they indicate, staff indicates who they spoke to with the ROV's office to vet that. As far as the question on whether someone is related, it is a question that we ask,
but there's no way for staff to prove one way or another if someone is related or not. So the staff cannot prove whether or not Andy Nguyen that who related to Councilmember Nguyen. So how come we come up with a condition that they are like related as family members? Well, I want to know if T. Charlie is forthright with us just by asking, is Mark Nguyen related? Is Mark Nguyen? I'm just asking and he's not, and it sounds like he's avoiding the question. This is not Mark Nguyen. This is Andy Nguyen that we're talking I understand about. that. So we are But talking about the issue right now. Okay. So that's I mean, what like, even the I'm giving the city council I'm not the going members an I'm not going idea back and talk so about that your you could son. decide for yourselves. Because for me, I'm not going to approve that. Okay, so if the This is a very majority- important position. Okay, so if the city council don't feel comfortable to appoint Andy Nguyen at this meeting, but in the next meeting, if there is no evidence to prove that they are related, so may I ask a member of city council, so are you willing to give a respect to Councilmember Nguyen to appoint his a candidate or whoever that he really want to appoint? Mayor, I have no problem with your recommendation as earlier that we can, postpone one of them, and then for the staff to look into it, or I can appoint another person later on. I have no problem with that. But the problem here is I want to make sure that, why we were able to do it before and now we cannot do it. And nobody so can say, is Mark What? Nguyen your brother-in-law? Can you answer the question, Councilman Nguyen? Mark Nguyen, your well, brother-in-law? I only heard that only the last. That's yes or no. Yes or no. That's it. This is not what we are talking about right now. We are talking about Nguyen right now. I want to solve this. And Nguyen is now on the Midway Sanitary District. I hope you guys know that. So they're bringing their, so They're now bringing. That's accusation. okay, so I'm telling you, I'm sharing you what I know, and so, and this is only what I heard in the last week or two. So if we want to ask him, and if he's going to be forthright, or we're going to have to look into it, and however everybody else want to look into it. Doesn't matter. I guess if we delay the appointment, then we all could look into it, and then once we look into it, we decide we want to bring it back and still appoint him, then that's fine. But at least we're not appointing someone. Okay, so if Councilmember Nguyen is okay with that, so we approve B, C, D, and E. Right?
and there is already have a motion and No, staff will look. I can. Can go ahead and appoint Andy Nguyen for planning commissioner right now. Okay, cool. Okay. And then we can take for item A, which is the oversight until next time. Okay. So I need a motion. Well, oh no, Councilman Nguyen, so who will be? I make substitute motion that we approve B, C, D, E. And I need a second. Second. Yeah. Okay. Thank yeah, you. we had that motion on the table already. So there was a request to modify that motion to also allow F, but it doesn't sound like. Councilmember Taido asked a couple times already whether or not, Mark Who is Nguyen asking? Related, and We are talking I'm still about not Andy being Nguyen right now. forthright about it, so I just feel uncomfortable that we move forward with that. So Bắt đầu chúng ta thấy cái cuộc họp hội đồng thành phố bắt đầu trở nên căng thẳng lại một lần nữa. Qua cái nghị trình liên quan tới việc mà phân bổ hoặc là nhận những người mới vào cái ủy ban ở trong hội đồng thành phố, mà làm như thế nào để có thể tránh được cái chuyện mà có dính dáng tới người thân của nghị viên, các nghị viên, các dân cử. Những cái ý kiến khác biệt giữa các dân cử. I think it would not be fair, that the council, not show him respect. I could ask the same Councilman Nguyen. I'm sorry. I could ask the same thing for Mr. Tam Do with the Councilman Do. So Tam Do, everybody know that he's not related to me. Rob, the same thing that I'm saying, the same thing that I'm saying right now, to everyone here, that Andy Nguyen have no relationship with me, and that. Have you? Do you know him? Do you know him personally? I know him. But I don't know. I have no relationship with him. Of course, I know him. He's a good person. That's why I appoint him for the post that he can do. Ông Tài Độ đang hỏi ông Charlie Chí Nguyễn rằng là ông có quen với cái người mà ông đang tín nhận hay không? Ông Charlie thì nói là không quen. Ông Tài Độ hỏi gặng. Ông không muốn trả lời cái câu hỏi của tôi hả? Ông Tài Độ nói. Well, I'm not questioning it. If Tam Do have any relationship with you, that you are responsible for it. If Andy Nguyen have any relationship with me, I will be responsible for it. Ông, I mean, like I believe that like appointment for commission and committee, like we all show respect to other members of the city council, even that we disagree on many different issues. But I think we never had issue like this in the past. Well, I did give, like I said, that was the way I thought. Nguyen is a very common last name. Okay, so I did not think that they're related, but I think that, with all the talks about, my son and all that, and, and then all of a sudden a couple of weeks ago, I heard that was,
Council G. Charlie's brother-in-law, and now we're cứ asking nói him, qua nói lại là cái vấn đề là and cái he's người not mà answering, muốn so nhận I'm vào like, họ what Nguyễn to đó có liên think? quan gì tới ông Charlie Chí Nguyễn hay Let me không? ask you this, Ông Tài Đỗ bắt đầu hỏi. So did Mark Nguyen get elected into Midway, or he got appointed into the Midway? He got appointed by Charlie. Hỏi ông Mark Nguyễn là được bầu vào hay được chỉ định vào cái thành phố Wisconsin. Why you name my name? Bà Hồ nói rằng là do ông Charlie đưa vào, ông Charlie nói tại sao ông bà nói tên tôi. I'm sorry, but I think there was either a death or something, and then they had to appoint, and that's why Mark. Well, I only figured all this out just a couple weeks ago because all of a sudden Mark just disappeared. Bây giờ đây thì chúng ta thấy then later on it was like lúc này là lúc căng thẳng giữa các nghị viên và chúng ta có thêm một khuôn mặt tham gia vào cái buổi ngày hôm nay để thông dịch cho mọi người. Không ai xa lạ, đó là bạn biên tập viên Thủy Vân của chúng ta. Thủy Vân hình như là cái đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu nghe các vị đó tranh luận như thế nào liên quan tới cái vấn đề nhân sự của Hội đồng thành phố nhé. Mời Thủy Vân cho một lời chào mọi người chúng ta trước khi chúng ta bắt đầu. Giờ này chúng ta cũng ráng thức khuya một chút xíu, gần 2 giờ khuya rồi. Quay chưa? Để nghe để xem nào. Rồi Thủy Vân nói lại. Dạ, Thủy Vân xin gửi lời chào đến các khán giả cũng như là anh Lân. Bây giờ là còn có 20 phút nữa là tới nửa đêm ở California rồi. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ mời mọi người lắng nghe. Bây giờ ông Tài Đỗ bắt đầu nói hãy đặt lên bàn, hãy đặt lên bàn. So do we have a motion, or so you want to withdraw the motion? Bây giờ chúng ta sẽ đặt ra để mà bầu cử hay là chúng ta rút lại cái vấn đề đó? Thủy Vân thấy nhảy vô được chỗ nào cứ việc nhảy. Không cần phải đợi vị nữ thì Thủy Vân mới nói, nhưng mà chắc chắn là vị nữ là cái phần của Thủy Vân nhé. Before you call for the vote, I already stated that Andy Nguyen has no relationship with me. Thủy Vân thẻ dịch của bà Kimberly Hồ và ông Charlie Chí Nguyễn nha. Just like any one of the council appointing the family members will be responsible for it. I don't trust you now. You're not answering. It's up to you. You're not answering about Mark Nguyen. Anh có nói y chang như vậy với về Mark Nguyen. Can we move on, please? Ông Tài Đỗ nói là chúng ta có thể tiếp tới được hay không? I have a motion. Yes, I have a motion by Councilmember Nguyen, seconded by Mayor Ta. Tôi có cái đề nghị bởi ông Charlie Chí Nguyễn và đồng ý bởi ông thị trưởng Chí Tạ. Ông Tài Đỗ nói là tôi không có bầu, tôi bỏ phiếu trắng. Okay, I don't really vote abstain, but I just want to, city attorney, tôi không muốn repeat to me what is an abstention. That's when there's a conflict of interest. That's all I know. Bà muốn hỏi ông ông luật sư của thành phố. Có lẽ Thủy Vân mới vào là hơi lộng cộng, chưa có nắm được cái vấn đề đặt ra. Từ ngữ rồi tuần phèo. Giờ đây thì mọi người đang phải bỏ phiếu cho một cái đề nghị của ông Charlie Chí Nguyễn mà đã được ông thị trưởng Chí Tạ đồng ý. I don't abstain very often, so I just want. It's not an easy thing to explain. Cô Kimberly Hồ nói rằng cô không có bỏ phiếu trắng thường xuyên. Because there's nuances to it, but there are. First of all, you have to look. Thủy Vân cần phải nói hơi lớn một chút xíu nha. Resolutions, ordinances, or anything involving the order for payment of money, in which case you must have 3 positive votes. Ông luật sư nói là phải có tối thiểu là 3 cái phiếu đồng ý mới được. Is that you can approve something as long as you have a quorum. You don't need to have 3 affirmative votes. So what happens is when you're abstaining, you're essentially acceding that the majority in that situation gets to govern the decision.
Khi mà bà muốn, khi mọi người nào muốn bỏ phiếu trắng có nghĩa là đồng ý để cho cái đa số được gọi là làm cái quyền hành này. But that only is true if under state law you don't have to have 3 votes. Theo cái luật của tiểu bang thì không cần thiết phải có tới 3 phiếu. Nhưng là khi nói tới cái việc mà chỉ định cái người nào đó vào một cái ủy ban nào đó. So arguably you could take 2 votes in favor and 3 abstentions and you would appoint someone in that situation. Cho nên là nói như vậy thì có thể là dùng 2 phiếu đồng ý và 3 phiếu bỏ trắng để có thể bầu cho một người nào đó, chỉ định được một người nào đó rồi. Và cái chức vụ này không có tiền bạc gì trong cái chức vụ này cả. Là một cái phiếu bỏ trống coi như là cái phiếu gọi là bỏ qua cho cái số đông người. So it doesn't become, if 3 abstentions occur in that situation I just mentioned, it doesn't become a 5-0 vote. It's still a 2 in favor, 2 against, or none against, and 3 abstentions. But if in that situation it would pass. Cho nên là ông dịch ra là nếu mà 2 phiếu đồng ý mà 3 phiếu bỏ trống, có nghĩa là cái việc này nó cũng đã được thông qua, mặc dù là chỉ có 2 phiếu mà thôi. Then your vote will count as an affirmative vote, or it will be counted with the majority. We don't have that. We're not a charter city. Again, Thế thì sau khi ông giải thích thì bà Kimberly Hồ nói là tôi sẵn sàng rồi. That's a different situation, and your vote does not count whatsoever. But if it's abstaining without a conflict, that's the rule. You say a conflict, not a conflict would be where you have có một cái mâu thuẫn, financial conflict. Là một cái mâu thuẫn về tài chính. Rất là cảm ơn ông đã làm rõ cái điều đó. Councilmember Nguyen? Yes. Vice Mayor Monzo? Before I vote, I just want to remind council, the council has the authority to, as we did in the past with our previous planning commissioner Sieg, which I thought he was doing a great job. Council has the right to remove him. Ông Carmenzo nói rằng là trước khi tôi bầu, tôi muốn nhắc với mọi người là cái hội đồng thành phố có quyền sẽ phủ quyết hoặc là có thể quyền sẽ cất đi cái chức đó nếu mà người đó không làm việc tốt. Bring that information back and the council can remove them. So my vote is yes. Cho nên chính vì vậy mà cái phiếu của tôi là sẽ là đồng ý. Yes. Như vậy là 3 phiếu, 4 phiếu. All right, we have a few items. Right now it's like 15 minutes. Bây giờ chúng ta có thêm một số những cái điều khoản nữa, nhưng mà còn có mười mấy phút nữa tới nửa đêm rồi. Nếu mà đi hết tất cả những cái điều đó nữa thì chúng ta sẽ mất hơn vài tiếng đồng hồ nữa. Thì sẽ đúng giờ của Thủy Vân lên đài luôn. Câu đó của tôi chứ không phải của ông thị trưởng nha. Mời Thủy Vân. Tôi muốn nói về cái vấn đề trong 7.2. 7.2. Let's move to finish this. It's going to be quick. Ông Tài Độ nói là chúng ta cần phải chấm dứt cái việc này đi, làm cho nó nhanh. Accept 5.1. Trừ cái 5.1. One going to defer to the next meeting, so may I have the motion? If you like, you could set a time limit. You could say we will go until such time. Nếu mà quý vị, ông luật sư nói là quý vị có thể đặt ra thời hạn để mà gọi là tranh luận cái việc này nếu mà muốn. There's a request to go ahead and consider 7.2 and 5.2. We have that resolution about needing to
extend. If we're going to go past midnight, we're definitely going to extend past midnight. So I would say if you're going to want to consider any of those three items, to make a motion to extend to midnight, defining what items you want to discuss. But then I also recommend we go on a break because we need to change the tape. Nếu mà quý vị muốn tiếp tục, tôi đề nghị là mình nên có thời giờ giải lao. I like to finish my 5.2. Ông Tài Độ nói tôi muốn tiếp tục để mà hoàn thành cái mục 5.2 của tôi. Chuyện này đã xảy ra quá lâu rồi. Chắc là ông đang muốn nói tới cái mục tôi không có cái bản trong tay, nên tôi đoán là ông đang nói tới cái mục gọi là lên án tin giả đó. Bà Kim Ly Hồ nói tôi cũng muốn cái phần 5.1 của tôi. Okay, then do you want to make a motion to go to finish it? Finish, yes. Make a motion Bà Kim Ly Hồ chỉ muốn là bây giờ mọi người đồng ý là sẽ bỏ phiếu để mà tiếp tục để cho nó hoàn thành luôn. Chắc là vị sẽ ăn sáng luôn tối nay rồi. Cái này chắc cho anh mọi người nói là sẽ làm tối thiểu là một tiếng nữa, tới 1 giờ. Dạ, tất cả mọi người đồng ý làm tới 1 giờ, chắc là khỏi cần giải lao. I motioned it, and I think Councilmember Doe second. Okay, roll call vote, please. Thank you, and that was a motion by Vice Mayor Manzo, seconded by Councilmember Doe. Ông Manzo đề nghị và ông Tài Đỗ đồng ý theo cái đề nghị đó. Bây giờ bầu. With an immediate recess. Councilmember Doe. Yes. Ông Đỗ nói đồng ý. Councilmember Ho. Yes. Bà Hồ cũng đồng ý luôn. Đồng ý. Yes. Ông Charlie Chí Nguyễn cũng đồng ý luôn. Yes. Mayor Tom. Yes. Tất cả mọi người đồng ý tiếp tục tới 1 giờ. I'll see you all back at 11:55. Vậy là họ sẽ nghỉ giải lao cho tới 11 giờ 35. Ủa, 55, 55. 55. 11 giờ 55, tức là lấy 5 phút nghỉ giải lao. Sao Thủy Vân thấy sao khi mà bắt đầu vào cái chương trình như thế này? Thấy loạn cào cào. Có một số cái từ mà Thủy Vân chưa có quen đó anh Lân, cho nên là chắc phải ngồi coi lại, ghi lại những cái từ ngữ. Dạ, đúng rồi. Để mà biết trước. Ngồi vài lần thì tự nhiên sẽ quen luôn. Ứng nhanh hơn. Ngồi vài lần tự nhiên sẽ thấy thuộc luôn. Kiểu này thì chắc là anh Lân phải một mình một ngựa làm rồi ha, chắc Thủy Vân phải xin cứu để mà chuẩn bị. Bây giờ 12 giờ rồi thì còn có 3 tiếng để mà trước khi mà chuẩn bị tin tức, gửi đến quý vị những cái bản tin buổi sáng cũng như là buổi tối ở Việt Nam. Nhất là có những mấy người tin nói là những bản tin rất là nóng như là chương trình ngày hôm nay. Nhất là những bản tin liên quan tới vụ Nga bắt đầu tấn công vào Ukraine. Và tin chắc rằng là sau này chúng ta sẽ có nhiều các khán giả, một số các khán giả hỏi rằng là anh Lân sẽ đi sang đó để mà làm phóng sự chiến trường không anh Lân? Nếu mà có điều kiện thì cũng nên làm. Nhưng mà bây giờ thì cái rổ này mình gọi là một cách gọi là nôm na là cái rổ còn quá đầy, cái dĩa còn quá đầy để mà có thể gọi là san sẻ thời gian ra để mà đi một cái chuyến đi xa như vậy. Hiện nay thì còn quá nhiều cái việc phải giải quyết ngay tại Bonsa này, rất nhiều việc. Có mấy bạn nói bạn Mây Nước đang bị bệnh rồi nha. Cảm ơn Trung Nghĩa Mai. Có mấy người nói thích tóc Thủy Vân như thế này, như thế là cứ lên đọc news để tóc như thế này là ok rồi đúng không boss? Buổi tối thì Thủy Vân để kiểu tóc này, buổi sáng tự nhiên Thủy Vân để tóc dựng lên. Thế thì xin nói là cái công việc của hội đồng thành phố thì nó rất là nghiêm túc và rất là căng thẳng, cho nên trong giờ giải lao thì chúng ta nói chuyện một chút xíu cho nó bớt căng thẳng. Còn khi vào thì chúng ta trong cái thời gian dịch thuật thì đôi khi cũng có một chút xíu gọi là pha trò cho nó gọi là đỡ căng thẳng, chứ không hề có hàm ý gì cả, kể cả phía này lẫn phía khác.
Thôi thế thì có lẽ là Thủy Vân sẽ chia tay mọi người, rồi sẽ gặp mọi người trong vòng vài tiếng đồng hồ nữa. Dạ vâng, rồi Thủy Vân xin chào tạm biệt mọi người và chào anh Lân, chúc anh Lân dịch vui vẻ. Chắc là thêm 1-2 mục nữa là cũng phải làm qua cái việc khác nữa. Dạ. 1 giờ chưa phải là giờ Ok. nghỉ. I know. Ok rồi. Bye bye anh Lân, bye bye mọi Bye, người xin nha. chào. Dạ. Mọi người tiếp tục theo dõi, sau khi 2 phút nữa thì hội đồng thành phố sẽ quay trở lại. Có lẽ là sẽ rất là gay cấn khi mà ông Tài Đỗ sẽ trình bày có thể là cái nghị quyết gọi là nghị quyết chống hoặc là gọi là nghị quyết lên án những tin tức giả đang phát tán trong thành phố, trong ngoặc kép của cái nghị quyết đó. Và được biết rằng là cái nghị quyết có nêu tên đích danh ông Ngô Kỷ, mà ông Ngô Kỷ cũng đã đăng ở trên trang Facebook của ông Ngô Kỷ rồi. Hàng năm tại Las Vegas có cuộc triển lãm kỹ thuật công nghệ lớn nhất gọi là CES. Hầu hết các đại công ty kỹ thuật danh tiếng và hơn 200.000 người khắp thế giới đổ về tham dự. Công ty Luraco hãnh diện có mặt để giới thiệu dòng ghế massage vật lý trị liệu số 1 thế giới. Vì những chức năng vật lý trị liệu độc đáo, những sáng kiến mới lạ và là ghế massage duy nhất được sản xuất tại Hoa Kỳ. Ghế massage Luraco được sự chú ý đặc biệt của mọi người và truyền thông quốc tế. Rất đông quan khách đã xếp hàng dài để được ngồi thử. Đây là lúc chúng ta nên mua hàng sản xuất tại Mỹ để xây dựng nước Mỹ ngày càng vững mạnh hơn. Ghế massage Luraco xứng đáng là người bạn thân thiết trong mỗi gia đình Việt Nam. Luraco không ngừng sáng tạo. Sâm Hoàng hậu là loại sâm độc đáo, đặc biệt được ưa chuộng nhất trong việc gìn giữ sắc đẹp và sức khỏe. Với thành phần sâm cao cấp phối hợp với tinh chất collagen, giúp sinh lực tràn đầy, lưu thông máu huyết, nâng cao sức khỏe, kéo dài tuổi thọ, có 102. Mọi chi tiết xin liên lạc điểm hẹn mua sắm để có ngay sản phẩm tuyệt vời sâm Hoàng hậu. 714 823 5676 714 823 5676. Dịch vụ sang tên xe. Văn phòng chúng tôi chuyên lo về dịch vụ sang tên xe, xin giấy chủ quyền xe, đóng tiền thuế lưu hành để lấy sticker xe liền tại văn phòng và giúp quý vị bán xe cũ cho chính phủ với giá lên tới 1.500 đồng. Nhân viên rất vui vẻ, nhanh nhẹn, phục vụ tận tâm và uy tín. Mọi chi tiết xin gọi Henry Nguyễn 714 422 8266. Văn phòng số 12432 Brookhurst Street, Garden Grove, góc đường Brookhurst và Lamson. Kính chào quý khách của văn phòng Angela. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi là DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư. Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. Cảm ơn quý khách đã sử dụng dịch vụ của văn phòng Angela.
Chúng ta tiếp tục chờ đợi cái buổi họp hội đồng thành phố sẽ quay lại. Mừng xuân mới, kính mời quý đồng hương tham dự nhạc hội Teletron hoàn toàn miễn phí, được tổ chức bên trong tiệm Teletron Atlanta suốt 2 ngày. Thứ Bảy ngày 5 tháng 3 và Chủ nhật ngày 6 tháng 3 từ 3 giờ chiều đến 10 giờ tối với nhiều ca nghệ sĩ nổi tiếng: Mai Thiên Vân, Trần Thái Hòa, Diễm Liên, Tuấn Quỳnh, Sơn Tuyền, Phương Hồng Quế, Tuấn Vũ, Loan Châu, Philip Huy, Mỹ Huyền, Nguyễn Tiến Dũng, Cam Thơ, Đức Hiếu, MC Việt Thảo, Giáng Ngọc, ban nhạc Hoàng Nghĩa. Mai Thiên Vân cùng với các anh chị em nghệ sĩ sẽ có mặt trong chương trình của Teletron, thì em rất là mong được gặp gỡ lại quý vị khán giả. Thứ Bảy ngày 5 và Chủ nhật ngày 6 tháng 3, quý đồng hương nhớ đến tham dự nhạc hội Teletron, được tổ chức bên trong tiệm Teletron Atlanta 5600 Beaufort Highway, cạnh chợ Farmers, điện thoại 770 546 8999. Councilmember Ho. Bây giờ thì các dân cử quay trở lại. Chúng ta thấy có từ trên xuống dưới, từ trái sang phải có ông Phó Thị trưởng Carlos Menzo, bà nghị viên Kimberly Hồ. Hàng dưới thì có Thị trưởng Chí Tạ cũng như là nghị viên Charlie Chí Nguyễn. Và bên mới xuất hiện là ông luật sư của thành phố, ông Christian. Và ông Tài Đỗ cũng đã xuất hiện. Tất cả mọi dân cử đã quay lại rồi. Có kể cả bà Christine Gordon là quyền tổng quản trị mà đang có hy vọng trở thành tổng quản trị chính thức. Bây giờ thì chúng ta sẽ quay lại 5.1. Related to public safety for the 2022 parade. Okay. Cái mục này là của bà Kimberly Hồ. I just want to first, I'd like to commend the organizers of this year's TED parade for a job well done. Cái mục là để cung cấp gọi là giúp đỡ cho ông cho cái ủy ban mà làm diễn hành Tết vừa qua đó, giúp đỡ về mặt tài chính để cho họ bớt cái số tiền phải đóng. Thì bà Kimberly Hồ mở đầu bằng cách là khen ngợi cái diễn hành vừa qua đã làm rất là tốt. Có những nhóm người là coi như lên nói dối trá này nọ để mà làm cho nó gọi là hủy cái hội diễn hành Tết ở trên YouTube vân vân. Tôi đã nhìn thấy những người trong ban tổ chức phải gọi là vật lộn rất là nhiều để mà có thể tiếp tục tổ chức diễn hành. Tôi sẽ nói cho quý vị biết một chút xíu là tôi cảm thấy như thế nào trong tối nay. Since the very first TED parade, the full financial burden at the very beginning of the TED parade, the full financial burden was on our city to pay for what the TED parade. Tôi có thể nói là từ xưa đó là khi mà có những cái tổ chức Tết đầu tiên đó là cái gánh nặng về mặt tài chính là đổ lên trên thành phố chúng ta phải chịu hết. You know, the council member was the chairman and they had city staff as part of their. Rồi tất cả những cái nhân viên nhân sự của thành phố cũng phải là bỏ rất là nhiều thời giờ vào cái đó. So in 2012, our city abandoned the TED parade due to financial problems. Năm 2012 thì thành phố chúng ta đã dẹp cái diễn hành Tết tại vì cái vấn đề gánh nặng về tài chính cao quá.
in terms of, what it could do, with tourism and the businesses. Rồi có những người gọi là cảm thấy là cái hội chợ, cái diễn hành Tết rất là cần thiết đối với thành phố chúng ta, là có lôi kéo du lịch vân vân. Đó là khi mà các cộng đồng người Việt bước ra và yêu cầu được tổ chức. Và tôi thấy cái cộng đồng người Việt quốc gia đã làm việc rất là cực khổ để mà tổ chức. I think he was the finance director of it, and maybe the he was not the chair. That was for sure. So it's not all about Phát Bùi. Tôi nói là cái này ông ấy không phải là cái ông Phát Bùi không phải là cái người duy nhất ở trong đây tổ chức, không phải là về ông ấy. In its early days, well, because my company every year my company was asked to contribute financially. Tôi biết cái chuyện này nó trong quá khứ rồi, tại vì công ty của tôi đã từng được mời gọi để mà gọi là đóng tiền giúp cho họ, giúp cho cái ủy ban tổ chức diễn hành Tết. Anyway, so the title I was we were the title sponsor, and there were times chúng tôi đã từng làm gọi là cái người ủng hộ chính, mạnh thường quân chính, 5.000, 10.000 cho họ. Tôi đã từng giúp cho họ 5-10 ngàn, tại vì tôi cảm thấy là họ rất là vất vả trong cái việc mà gây quỹ. Cho nên tôi đã từng là ở trong cái phía những người đóng tiền, giúp tiền á. Mà không phải là cho cái hội này mà cho những cái hội khác đứng ra tổ chức. Vài năm trước. Tôi có thể nói rằng là với có 2 tháng để mà tổ chức, và họ đã phải rất là tự tin để làm chuyện như vậy. Rồi họ làm rất là tốt. Nếu mà quý vị không thích ông Phát Bùi hay là thích ông Phát Bùi để mà chống lại họ, thì cái đó là quý vị làm đối với lại cái cộng đồng người Việt ở đây rồi. Tôi có thể nói là ông Phát Bùi, ông cũng đã hy sinh rất nhiều. Bà vợ của ông ấy cũng đã kể với tôi rằng ông ấy phải còn đi lụm rác nữa mà. Ngay cả cái bữa đêm trước của cái đêm diễn ra, ông cũng còn làm nhiều việc lắm. Ông đã là bị tai nạn trên cái đường về vào tối hôm trước khi mà diễn ra diễn hành đó. Cái này là chúng ta nói về vấn đề nhân đạo, chúng ta làm cái điều này cho mọi người, con người. Tôi đã đứng ở cái phía mà cái người đời cho ủng hộ tiền, tôi biết. Đây là một cái sự kiện lớn. Và có thể nói là cả làng phải xúm tay vào làm. Cho nên là chúng ta nên giúp cho họ một phần nào cái ủng hộ về mặt tài chính cho họ. Cái này nếu mà chúng ta giúp như vậy thì nó sẽ có rất là nhiều ý nghĩa. Mà không phải là cho chính cái bản thân cái thành phố cũng như là cộng đồng chúng ta nữa. Mà con người nó đi từ mọi người đi từ nhiều cái nơi khác tới nữa mà. Tôi biết rằng là chúng ta cũng chưa có làm nhiều cho cái vấn đề du lịch cho thành phố đâu. Nhưng mà cái này cũng là đã có cái sự lan tỏa cho tới toàn quốc, toàn thế giới rồi.
Không thể không nói rằng là cái việc mà chúng ta ủng hộ này thì sẽ cũng ảnh hưởng tới cái đồng tiền thuế của nhân dân. Director of Finance, Aaron saying that this year is going to be a great year. Sales taxes. If Aaron is here, you mentioned that this year, it's actually turning out better than you thought, and how much were you speculating that, or projecting is a better word, that this year we're going to bring in? I know you mentioned 14.5 million before, and I was in awe at that number, but I think today you mentioned something like, what, 18 or is it 16? Please share. Let me find it just a second. Bà đang hỏi tới mà cái số lượng mà thuế thu nhập được qua gọi là bán qua thuế thu nhập qua thuế thương mại. I take it upon me to do. First of all, I wanted to make sure that if you have that number, just jump right in. Yes, it's trending higher than budget by about $4 million higher than budget for the current year. But this is just partway through the year. So this isn't actually realized yet, but it's the projections that we currently have. Cái này chúng ta có tới dư ra 4 triệu so với là dự định, mà nó cũng còn đang chưa hết nữa. We've had 13 million, right? 13.5 or so, right? That's for the transaction, or the Measure SS is 13 million budget. Estimated at 16 million. And then the regular sales tax has a 17 million budget, and it's estimated at 19 million. Okay. So cái việc mà thu thuế buôn bán của thành phố đã tăng lên được thêm 4 triệu theo do sau dự định. Giving $10,000 as stated in my agenda is that it's just a good gesture to show that. Cho nên cái chuyện tôi nghĩ rằng là cho 10.000 đô cho cái diễn hành Tết này là một chuyện một cái hành động nên làm. Vì với những điều họ đã làm cho cái thành phố chúng ta. Okay, but I know some of the expenses, if I may share with you. Because I heard about how they had to hire security guards. Tôi nghe rằng là họ phải bỏ thêm tiền để mà mướn thêm những người mà bảo vệ. We could ask staff to attest to this. Volunteers just basically went away. With COVID, I mean, when COVID happened, and so there were like 0 volunteers, so they had to hire security. Có nhiều người phải không có đi được vì Covid, cho nên họ phải thuê thêm những người bảo vệ, tốn tiền thêm. So when we're saying that they prepaid 75,000, and họ đã phải trả trước 75.000. They went over by what? $3,000, and so the actual is 78,000. But that doesn't. Rồi tới 78.000 nữa. Paying to thêm 3.000. An additional 30,000 for the additional PD. Rồi phải thêm 30.000 nữa. To replace the volunteers. Để mà mướn những người mà gọi là thuê cho những người mà thiện nguyện. And that's why I had to dish out $10,000 out of my own pocket, and it wasn't just me; it was my mom. Also, I really felt it. So I'm just saying that. Tôi cũng gọi là tặng 10.000 chính bản thân tiền của tôi và má tôi nữa. It doesn't matter who we hate personally. Cho nên là bất kể người nào chúng ta ghét một cách cá nhân. Nhưng mà điều này làm cho cộng đồng. So as you could see all the faces of smiles on their faces and all that. So khi mọi người thấy những người mà tham dự diễn hành họ cười, họ khuôn mặt rạng rỡ cười đó. I mean, we've done it before when we forgave 6,000 due to the rain. Chúng ta đã từng làm những chuyện này trước đây, thì chúng ta tặng 6.000 cho cái hội về thủy quân lục chiến. The Tepper raid actually, the permit was given like in December. Correct me if I'm wrong, and we made it happen. So I'm thinking like in the future, I think our city needs to partner, because like I said, don't be a guest in your own home.
You know, why are we guests in our own home? You know, why do we expect that we have to, you know, be, you know, we have to, you know, promote ourselves and et cetera, you know, and let other people do all the work, you know, so. Tôi nghĩ là chúng ta trong tương lai cần phải gọi là làm một cái đối tác với họ để mà làm những diễn hành như thế này. Tại sao chúng ta nghĩ rằng là chúng ta gọi là PR cho thành phố chúng ta mà để cho họ làm hết tất cả các việc như vậy? Họ đã làm một cách rất là tốt đẹp và mọi người đều có thời gian và rất là thư thả, thoải mái. City manager and about where it should come from, and of course Tôi cũng đã nói chuyện với bà quyền tổng quản trị của chúng ta để thấy được rằng là cái ngân sách nó đi từ đâu. So with that, I'll leave you with that, and I'm just saying that I'm just speaking from my heart and from being. Tôi muốn nói là cái đấy tôi nói rồi từ tận trái tim của tôi. When our city was in charge, fully in charge of the Tet Parade for chúng ta đã từng gọi là chịu trách nhiệm hoàn toàn trước đây về cái vụ này. Earlier today, I actually texted back and forth to ask some facts, you know, related to, well, just historic facts back when, you know, former council member Andy Quach was in charge. So I texted him, and so, you know, the struggles he had and how I had to bail him out, because I remember he showed up at my business like every year, and so I felt really bad for those. Tôi đã từng nhớ là trước đây là ông Andy Watt còn là dân cử thành phố đó, là ông đứng ra ông làm cái chuyện gọi là chịu trách nhiệm cho cái việc mà diễn hành này nè. Ông đã từng tới những cái cơ sở thương mại của tôi để mà xin tiền, tôi đã giúp ông rất là nhiều. So as you see, I've added just the numbers over 9 years that the organizer of this organization, it wasn't all Fat Boy, but I you know, he was a part of it. But, you know, like I said, tôi đã có con số 9 năm trước đây, mà trước đây hồi đó ông Phát Bùi cũng không phải là người ở trong cái vấn đề chịu trách nhiệm nữa. They were responsible for raising 1.35 million. And our city, what did we contribute? As far as I know, just the 6,000 a couple years ago when it rained. And that's it. Cho nên là có thể nói là trong sau 9 năm là những người phía bên gọi là tổ chức diễn hành đó, họ đã mất khoảng cỡ chừng 1.4 triệu đô la, trong khi chúng ta, thành phố chúng ta chỉ là đóng góp cho cái phần đó có 6.000 đô trong một cái năm mà nó có mưa đó. Cho nên bây giờ cho họ rồi 10.000 bình thường thôi. Đó là cái điều mà tôi muốn đòi hỏi ngày hôm nay. Cho nên tôi đề nghị các dân cử khác trong thành phố đã đồng ý để mà giờ giúp cho họ 10.000 đô. Cảm ơn bà Hồ cho cái đề nghị của bà. Tôi cũng đã chứng kiến 16 năm qua những cái diễn hành. Làm một cái diễn hành mà hàng năm như thế này là có rất nhiều công sức. Tôi muốn xóa tan những cái tin đồn liên quan tới tôi cũng như là ông Nguyễn. Nói rằng chúng tôi phá cái diễn hành đó, chúng tôi chẳng bao giờ mà họp hành với lại nhân viên thành phố, chúng tôi chẳng nói gì cả. Đó từng là chỉ là những cái tin giả thôi, nói trên radio này nọ là rằng là tôi muốn ngừng cái diễn hành.
I recognize our city staff and our police department. They work really hard too. Tôi thấy là nhân viên thành phố cũng như là cảnh sát làm rất là cực khổ. For the last month, our city Trong vòng một tháng qua. short of staff, city staff. Và trong khi họ rất là thiếu người. Short of our police officer because impact of COVID. Bởi vì cái sự ảnh hưởng của Covid đó. Really dedicated. Họ rất là chăm chỉ. They try to make our best to support. Họ đã làm một cách tốt nhất có thể để mà ủng hộ, để hỗ trợ cho cái diễn hành. Tôi muốn công nhận cái điều đó. Tôi biết rằng là cái diễn hành Tết rất là mắc. Nhất là cộng thêm cái sự ảnh hưởng tiêu cực của COVID-19 nữa. Tôi biết rằng là ban tổ chức phải mướn thêm người nhiều lắm. Và cũng đã kêu gọi hội đồng sở cảnh sát của thành phố Garden Grove hỗ trợ nữa. Tất cả chúng ta đều xác nhận được cái điều đó. Mọi người làm việc rất là căng thẳng, tốt. Tôi còn biết rằng là bà City Manager, bà Tổng quản trị cũng đã phải tới nơi vào buổi sớm hôm đó nữa. Cảnh sát trưởng của chúng ta cũng như các viên cảnh sát cũng đều ghi nhận là cái chuyện diễn hành rất là quan trọng. Chúng ta thấy có một cảnh sát trưởng xuất hiện khi mà nghe nói nhắc tới ổng. Tôi nghĩ rằng là tất cả chúng ta đều đã làm tốt nhất để có thể gọi là ủng hộ, hỗ trợ cho cái diễn hành. Bây giờ tới ông Charlie Chí Nguyễn nói. Staff, I may have before I have questions for you. I like to, any one of you, either the city interim city manager or anyone involved public works. Tôi muốn hỏi câu này cho bà quyền tổng quản trị hoặc bất cứ ai mà có liên quan. Cảm ơn cho cái sự làm việc chăm chỉ của quý vị. Mọi người đã bỏ ra rất là nhiều công sức để mà làm cho cái cơ sự này. Now, my question to you is: do the organizers agree or know that the cost is 75,000? Do they agree to that from the beginning, or do they know that the risk that they are taking, because of during the pandemic and tôi muốn hỏi rằng là cái ban tổ chức họ làm, họ có biết rằng là họ đang làm một cái điều nguy hiểm hay không khi mà họ làm giữa một cái mùa đại dịch như thế này? Họ phải biết rằng là họ cái phải mạo hiểm chứ. Attended, but more costs associated with that just because of the pandemic. So, do the organizers know that they have to pay for the amount of $75,000 upfront? Cái ban tổ chức họ có biết rằng là họ phải trả trước 75.000 hay không? Or this is a surprise number to them? Hay là cái số này là cái số mà gọi là ngạc nhiên đối với họ? Councilmember Nguyen, thank you. My name is Adolfo Zayda, interim assistant city manager. Ông này là ông gọi là người trợ lý của quyền trợ lý của quyền tổng quản trị. And Vanessa Johnson was also a member of that team this year, as were members of our police department. When it comes to the public safety component of the parade, because we manage that for any parade applicant each year, we're very good at estimating the amount of money that chúng tôi rất là biết hiểu về coi như là định giá được một cái diễn hành như vậy tốn như thế nào. We thought that it could end up being higher. Tôi nghĩ rằng là nó sẽ cao hơn 75.000. And in fact it was about $3,000 higher. So mà thực ra là cuối cùng mình chỉ có hơn 3.000 thôi. Those aspects of the parade. All of the other aspects
the stage, the sound, and other things that I'm not mentioning now. Those are invoices and agreements that we are not a part of in the negotiations. Còn mấy cái chuyện mà như là âm thanh, ánh sáng, sân khấu nó không liên quan tới những cái chuyện mà chúng tôi đã làm việc với họ. Tôi chưa có xong, để cho tôi nói nữa. That we are paying to the vendor of what the city hired, and 40% is going to pay for the safety. Biết rằng 40% thì sẽ trả cho cái vấn đề, cái tiền bạc cho cái chuyện mà an toàn. And we know that the organizer already know that that's the cost that we let them know from the beginning. Let's say that if we were to waive $10,000 to the organizer, tell me whether this is the cost, the loss to the city or not. I don't care whether it's what funding is coming out, but is it a loss to the city? Tôi muốn hỏi rằng là nếu mà cho họ 10.000 thì có phải là cái sự mà lỗ lã của thành phố 10.000 không? Tôi không cần biết là nó sẽ ra từ cái quỹ nào, nhưng mà có phải là cái đó là cái lỗ cho thành phố không? Đem cái tiền đó trả cho mấy người tổ chức. The way that the parade functions each year is they provide a deposit, and if the parade expenses for the safety aspect is less than that, then we return. Cái cách là như thế này, họ thường họ đóng tiền trước để mà cho chúng ta, để mà họ có thể diễn hành. Sau đó nếu mà cái vấn đề mà an toàn nó không có tốn nhiều thì chúng ta phải trả lại bớt cho họ. Như vậy là họ còn đang nợ thành phố 2.000 mấy, đúng không? Rồi bây giờ không phải là họ phải thiếu 3.000, người ta phải trả thêm nữa, mà bây giờ chúng ta phải cho họ lại 7.000 nữa hả? Từ cái ngân sách của thành phố, có nghĩa là chúng ta bị lỗ rồi. Đúng là như vậy. I want to say that our city, the city of Westminster, proudly hosts the Tate Parade annually. Tôi muốn nói rằng là thành phố Westminster rất là hãnh diện để mà được có cái diễn hành Tết mỗi năm, để mà gọi là vinh danh cái ngày Tết, và thấy được thành phố cùng lại với nhau trong một cái tinh thần của Tết. Cái thời điểm hạnh phúc nhất của năm mới. Tôi rất là thất vọng đối với ông Phát Bùi và cái tổ chức của ông ấy, cho một vài lý do sau đây. Actually use their privilege as the organizing committee to further divide. Thay vì là làm cho mọi người đoàn kết với nhau thì ông ấy sử dụng cái quyền lợi của cái người tổ chức để mà chia rẽ người ta với nhau. Tại sao tôi nói vậy? He has made it known to the organization in the community that either you are with us. Ông đã làm cho người ta hiểu rằng là ông ấy nói người ta hiểu rằng là một là đứng về phía ổng, hai là đứng về phía ngược lại với ổng. Không thể nào mà được đứng ở phía bên kia để mà tham gia cái diễn hành. Tại sao? Ông ấy không nên nói như vậy đối với các hội đoàn muốn tham gia. Ông ấy nói rằng là phải theo cái phía của ổng, hay là phải theo cái nhóm 3 người, băng đảng 3 người, Đồ, Hồ với lại Menzo. Council member, Vice Mayor Menzo, he mentioned it at the last meeting. You know, Phát Bùi opening his speech by thanking Hodo and Menzo.
Ông Phát Bùi trong cái bài diễn văn bắt đầu của ổng là cảm ơn ông Hồ ông Đồ, bà Hồ ông Đồ với ông Menzo. Mà không nhắc tới tôi không có quan tâm là tôi. Chỉ có 3 người đó là được mời tới để mà đốt pháo thôi à. Không thể không nói rằng là ông thị trưởng là người mà là đại diện thành phố, mà sao lại họ có thể xử sự với ông thị trưởng như vậy? Họ chỉ có gọi là xác nhận công nhận 3 cái người hồ đồ Benzo này mà mời họ đi đốt pháo mà thôi. Rồi trước đó là ông Phát Bùi còn lên trên mấy cái phương tiện truyền thông để mà phát tán cái tin giả rằng là tôi với ông thị trưởng là chống lại cái diễn hành Tết. Tôi với lại ông thị trưởng thật ra là muốn cho tất cả những cái người mà nộp đơn diễn hành đó thì làm việc với nhau. Hãy quay lại xem lại cái buổi họp bữa đó đi. Trong khi đó là ông Phát Bùi với bà Kimberly Hồ tiếp tục lên các phương tiện truyền thông nói rằng là tôi với là ông thị trưởng là chống lại cái diễn hành. Mọi người đã từng mới nghe ông thị trưởng nói rồi đó. Hãy chứng minh cho tôi thấy khi nào và ở đâu tôi với là ông thị trưởng là đã chống lại cái diễn hành Tết này. Tôi còn phải là đính chính khi mà tờ ORC Register họ đăng cái bài là nói rằng là về cái vấn đề bầu cử sai bét. Tại sao? Ở bà Kimberly Hồ tại sao? Mà sao dám lên nói mà lên trên cái kênh của bà nói như vậy? Và mới đây cách đây không hồi nãy thôi, ông Phát Bùi đã lên nói là người ta nói về tin giả về cái chuyện mà liên quan tới cái tượng đài tái chiếm của thành Quảng Trị. Mà cái này nó đi ra từ một cái ông gọi là dân cử. Ông có thể tin được hay không? And it has to go through every channel, and it has to go to approval of the city council. It can't be issued over the council. Counter. I believe it will. I can go on, and I'm not finished yet. Tôi chưa có xong đâu. Ông hãy đợi cho tới khi mà ông nói được. Almost 20 minutes, and we were waiting. I've been quietly. Gần 20 phút ông nói, tôi có im lặng, tôi có nói gì đâu. Ông Tài Độ nói là ông đang gọi là phàn nàn. Tôi chưa có xong. Hãy đợi cho tới khi mà quý vị nói đi. Tôi có thể nói mãi về cái ông Phát Bùi và cái thái độ trẻ con của ông ấy. Mọi người đều biết ai là ông Phát Bùi là ai rồi đó. Ông ấy đi vào ăn tối với lại ông đại sứ cộng sản, ai cũng biết hết đó. Tôi muốn cho mọi người thấy cái hình ảnh nè. Tôi yêu cầu là mọi người hãy nhân viên hãy cho lên cho cái hình cho tôi cho nhìn thấy coi. Tôi nói làm sao mà nói nhiều quá vậy? Thì ông Charlie Chí Nguyện nói tại sao hôm nãy nói với bà Hồ mà nói với tôi.
Bây giờ tại sao chúng ta lại phải nói về cái tượng đài ở đây nữa? Chúng ta đang nói cái gì đây? Tại sao chúng ta lại nói tượng đài? Hãy nói về những cái vấn đề trong cái nghị trình này đi. Nói về cái vấn đề 10.000 đô la tặng cho người ta lại ở trong cái Tết Parade, cái diễn hành. Ông Chí Tạ cũng nói là ông hãy nói về cái vấn đề ở trong cái agenda đi. It's my agenda. Bà Kimberly Hồ nói tùm lum hết, sao quý vị không nói? Bà Kimberly Hồ nói cái đó là cái nghị trình của tôi mà, thì tôi phải nói chứ. Bây giờ cái này là cái Tết Parade, cái diễn hành, hãy nói về diễn hành đi. Mọi người hãy tôn trọng ông Nguyễn đi nha. Hỡi ông thị trưởng, hãy điều khiển cho được cái buổi họp đi ông thị trưởng. Councilmember Nguyen making a statement. Councilmember Nguyen making a statement, and he wants to prove for his statement. So we need to show him at least a respect. Ông Charlie Chí Nguyễn đang nói và chứng minh cái lời của ông ấy. Mọi người hãy tôn trọng ông ấy đi. I just want to set the bring this meeting back to some sort of sense of what's going on. Tôi muốn mang ông trở lại cái bình thường. That's on the agenda right now, not political foes or allies. Hãy nói về cái vấn đề liên quan tới cái nghị trình đi, đừng có nói về cái vấn đề chính trị rồi đảng tùm lum ở đây. Hãy giữ lấy cái nghị trình. The organizer or not, this is a question about what's an agenda that requests that's $10,000. Is that a yes or no? Are you support or not support? And just say it. Giờ thôi bây giờ ông hãy nói đi là ông đồng ý hay không đồng ý, ủng hộ cho cái chuyện cho tiền họ đi. I want to say, can I continue? On my behalf, Coi tôi có thể nói tiếp hay không? I want to say this was a lot of you are correct when you say the emotions were really high, and I mean going through the pandemic and not having a TED parade the previous year. The excitement was. Tôi có thể nói là đã qua một năm mà bị đại dịch, không có cái parade, không có cái diễn hành, cho nên mọi người rất là trông đợi diễn hành. Tôi có thể nói đây là một cái sự kiện rất là tốt cho cộng đồng. Tất cả mọi người đều rất là hứng thú để mà được ra tham dự. Gặp nhau, gặp gỡ và gọi là chúc mừng với nhau. Tôi biết rất là nhiều người thích cái điều đó. Thật là cái nó đáng buồn là nó dính qua vấn đề chính trị, nó đáng nói 10 phút thôi. I am very sensitive to the organizer and what they had to go through. I mean, to pull. Tôi rất là thấy nhạy cảm đối với là cái vấn đề những ban tổ chức của diễn hành và những cái vấn đề mà họ phải trải qua. Rất là nhiều việc để mà phải làm để mà có tổ chức được như vậy. Và có thêm phải trả thêm tiền để mà làm cho cái chuyện như vậy. Mà nó không xảy ra trước đây. But I mean, I don't know if council is losing track of the financial situation our city's in. I think there was a financial director we really don't have extra money. We went through that meeting where we have going through our labor negotiations, and we're just gonna cut even probably. I mean, we're not gonna have extra money. But I am very sensitive to the cost, but it's unfortunate that at this time, this position we're in, we can't assist. I mean, I would like it in the future. But yeah, I would love it if our city can help out and participate like we were in the past.
Tôi rất là hy vọng là trong tương lai chúng ta sẽ có thể gọi là cùng tổ chức cũng như là cùng giúp đỡ trong cái vấn đề diễn hành này. Tại vì thực ra nó cũng đem lại cái lợi nhuận cho lợi lộc cho thành phố. The bottom line is that we're not in a position to dole out money that we don't have. Nhưng mà chúng ta đang không ở trong một cái tình huống mà chúng ta có thể cho những cái số tiền mà chúng ta không có. Về mặt gọi là cá nhân thì tôi cũng thấy thích ông Phát Bùi đó, ông ấy cũng là một người tốt. Nhưng mà giờ đây tôi nhìn thấy cái điểm quan trọng là coi như là tiền bạc thành phố không có để mà cho. Đó là cái vấn đề chính. Tôi hy vọng là mọi người không có đi vào cái con đường mà cứ nói chuyện về cộng sản hoài. Hãy quay trở lại cái vấn đề làm việc một cách chuyên nghiệp đi. Cho tôi nói vài tiếng. Ông Chí Tạ, ông vừa mới nói rằng ông không có gặp nhân viên thành phố, nhưng tôi còn nhớ là ông có gửi ra một cái lá thư email, ông nói rằng là ông và ông Charlie Chí Nguyễn đã gặp nhân viên thành phố bàn về cái việc này trước vài ngày trước ngày diễn hành. Và tôi có nghe tới những cái chuyện mà ông Charlie muốn là hủy cái diễn hành. Tôi chẳng biết cái đó là thật hay giả. Hay quá, thôi bây giờ quay lại cái vấn đề đi. Tôi nghe tất cả mọi người, mà tôi nghe cùng cả ông Phát Bùi đó. Họ đã làm một cái thành công, cái diễn hành rất thành công trong một cái thời điểm rất là khó khăn. Mọi người hạnh phúc. Mọi người thấy rất là cần cái diễn hành đó. Tôi muốn rằng là chúng ta được thành phố chúng ta được chú ý trở lại trên bản đồ. Được trở lại trên cái gọi là cái thị trường quốc tế. Như vậy thì thành phố có nên cung cấp một số tiền nào đó hay không, và thành phố cũng chẳng nên là mà mang nhiều cái tính chính trị quá đây, mà không nên vì dùng cái này để mà gọi là để mà tranh cử hay là tái tranh cử trong cái vụ này. Nhưng mà tôi biết rằng là diễn hành Tết năm nay có rất là nhiều những cái chi phí mà không có trước đây. I have trust in our city official, the city manager as well as assistant city manager. I believe they did a good job, and I never get involved, intervene. And at the end, it turned out great. I mean, we have a very successful event, well attended. Tôi cũng đã là thấy rằng là chúng ta có một cái diễn hành Tết rất là tốt, rất nhiều người tham dự. Rồi bà Hồ bây giờ đây đề nghị giúp cho họ 10.000 bạc. To me, I mean, the pride and joy of the organizer is be able to take care of business, run a successful event on their own feet, despite all the difficulty and challenges and attack and all that stuff. But they make it. Tôi nghĩ rằng là họ đã gọi là làm được cái việc. I think it's best that we, as a council, make a decision to support the TED parade, the next TED parade organizer. Doesn't matter who. Chúng ta là trong hội đồng thành phố nên ủng hộ. Dù là dù là họ là ai là tổ chức, nhưng mà chúng ta nếu mà giúp cho 10.000 đó, giúp thì giúp tính ngay từ đầu, chứ không phải là sau khi mà làm rồi mới xin xỏ cái phần đó.
think it's right for for our city. Tôi không nghĩ rằng là cái điều đó là đúng cho thành phố chúng ta. Như vậy là có vẻ như là ông Tài Nổ cũng sẽ không ủng hộ cái 10.000 đô đó đâu. It might be devastating our city next year. We have the sales tax that might be sunset in November, and the voter might not be able to support it. So for right now, I think if we ask the council to approve a $10,000 to help the organizer, I don't think this is right and appropriate. So. Giờ đây thì nếu mà bảo là lấy 10.000 ra để giúp cho từ cái hội đồng thành phố thì tôi nghĩ rằng cái điều đó không có đúng để mà làm. I think that all the members of the city council already share his and her concerns regarding this item. Yeah, I think we all recognize that the organizer parade for the community. We all agree that. And at the same time, our city staff, they try our best to support the parade. Tôi nghĩ rằng là cái nhân viên chúng ta cũng đã làm hết mọi thứ để mà có thể giúp được cái diễn hành Tết rồi. That's the way it is. The organizer, I think that organizer understand organizing the parade really expensive. Tôi biết rằng là cái người tổ chức cũng phải hiểu được rằng là tổ chức một cái diễn hành Tết như thế sẽ mắc mỏ lắm. Have to agree with all members of the city council. Yeah. So we had a good parade. Yes. No doubt. At the same time, our city staff they work really hard. Yeah. Tôi đồng ý rằng là chúng ta đã có một cái diễn hành tốt và nhân viên của chúng ta cũng đã làm tốt. Few days before the parade start, as a mayor of the city, I think that I want to hear an update from our city staff. And the meeting, I think the city staff invite all the members of the city council to be in the meeting. Unfortunately, that we didn't have quorum, so that's why Councilmember Nguyen and myself we still had to have update meeting with staff, and I think we learned a lot from the update meeting with staff. We would like to know that about the development of the parade, and I really appreciate our staff, our chief of police, who provide us with all information, so our staff could able to support the organizer to have a successful parade. Because at the end of the day, I believe we need to show our caring for the community, and among all the caring that we have to the community, public safety is our priority. Yes. So, is there a motion on the floor? There was a motion on the floor to approve the 10,000 from the economic. Bây giờ có đề nghị ở trên nó đề nghị rằng là sẽ giúp 10.000 cho cái diễn hành Tết, hội diễn hành Tết. Và ông Menzo thì lại muốn có một cái đề nghị là hủy cái đề nghị đó đi. You don't have to make that motion, right? I mean, I second that. Sure. Do we have to vote on make a motion and city attorney? You can take no action. Okay, no action then. Thank you. So if we take no action, we don't need a motion. Am I correct? Or we still need the motion to take no action? Right. If there's no action, then you would move on to the next item. Okay. If there is no action from, so we don't need to take a vote and no action for this item. All right. Như vậy là cái đề nghị của bà Kimberly Hồ giúp 10.000 đô cho hội tổ chức diễn hành Tết đã không thành công khi không có người nào ủng hộ cả. Fake news. Bây giờ thì tới cái
nghị trình quan trọng mà ông Tài Đỗ đề nghị. Đó là cái đề nghị lên án cái fake news á. Ông Tài Đỗ nói là gần 1 giờ rồi, tôi sẽ làm rất là nhanh. I'd like to continue this into the next council meeting. Okay. Is that okay? I'm okay with that. So may I have a motion to continue? And continue into the next meeting, and at the same time, I'd like to move this item forward at the next council meeting so that we can get it out of the way. Okay, so so there's a motion to continue 5.2 and 7.2 to the next council meeting. Am I correct? Do you think I could move along 7.2 tonight? If we take some time. As far as we can get, or what do you think? We're gonna take forever. Ông Tài Đỗ nói là ông chấp nhận là đưa cái nghị trình của ông tới lần tới, nhưng mà bà Kim Ly Hồ nói muốn là làm luôn ngày hôm nay đi. Như vậy là họ sẽ đưa tất cả những cái nghị trình còn lại qua cái tuần tới. Gồm có 5.2 và 7.2 qua tới tuần tới. Do you think I could have a motion? Do you think I could make a request? Because if it's going to be in the 7, the next time it's going to be last again. Is there any way we can move it up next time so these two could be heard earlier? Bà Kim Ly Hồ đề nghị rằng nếu mà có đi tới cái lần tới thì đưa nó sớm hơn. I would like to include that in this motion. I mean, we're gonna continue until the next council meeting, and at that next meeting, these two items are gonna move forward. Đề nghị là sẽ dời cái hai nghị trình 5.2 và 7.2 tới kỳ tới, nhưng mà sẽ được đưa lên đầu để mà được bàn thảo trước. So I just want to say though, next meeting we have another public hearing that we've got to start. Then we'll just move these items accordingly. Bà quyền tổng quản trị nói là chúng ta sẽ có một cái điều quan trọng để mà làm trước trong cái lần tới đó, xong sau đó sẽ tới hai cái điều này ngay. Motion made by Councilmember Doe, seconded by Vice Mayor Manzo to continue to the next meeting, which is in March, and move forward these items on the consent calendar. Như vậy là họ sẽ dời hai cái đề nghị, hai cái nghị trình quan trọng vào cái lần tới. Councilmember Ho? Yes. Và tất cả mọi người đều đồng ý. Councilmember Nguyen? Yes. Cái nghị trình đó là cái nghị trình của ông Tài Đỗ đưa ra, mang tên là nghị quyết của thị trưởng và hội đồng thành phố Westminster lên án các tin giả ở thành phố Westminster và vạch trần những câu chuyện giả mạo gần đây. I have nothing to say tonight. Không ai còn muốn nó phát biểu gì nữa cả. Actually, tomorrow meeting, look at our city manager. She feels kind of relieved. I just want to say thank you to staff for your hard work. Thank you for all you do and trying to do your best with limited resources and limited help. Xin cảm ơn tất cả những nhân viên đã làm việc rất là tốt với cái phần rất là ít. Và bà Kim Ly Hồ cũng cảm ơn nhân viên với rất là nhiều những cái phần làm việc cật lực của họ. Chúng ta đã có một thời gian rất là tuyệt vời. Và sẽ làm mọi người làm cho mọi việc đều gọi là rất là mượt. Cảm ơn. Và ông Tài Đỗ cũng cảm ơn các nhân viên. Các bạn đã làm rất tốt trong cái diễn hành Tết. Once again, I take the opportunity to send my thought and prayer for my family to the officer from Huntington Beach, Officer Bayer, who passed away in a helicopter crash last Sunday. Ông Tài Đỗ cũng gửi lời chia buồn tới cái gia đình mà có cái ông cảnh sát bị qua đời.
during a very difficult time, and your effort was mentioned and recognized, and I appreciate it. So I just want to thank you for your leadership, sir. Appreciate it. Cảm ơn ông cảnh sát trưởng và cái sự lãnh đạo của ông. Alright, so anything else? Before Còn gì we nữa end không? the meeting? Mọi người còn gì nữa không? I see none. So I'd like to adjourn the meeting. Như vậy thì chúng tôi sẽ kết thúc cái buổi họp ngay đây. Police officer who passed away a few days ago. Và cũng chia buồn với ông cảnh sát đã mất mấy ngày trước đây. For their dedication to help the community. So meeting adjourned. The next meeting will be on Wednesday, March 9, 2022. Và cái họp tới sẽ là ngày 9 tây tháng 3. Và xin chào mọi người, chào buổi tối và chào luôn buổi sáng. Như vậy là cái nghị trình một lần nữa, cái nghị trình của ông Tài Đỗ muốn đưa ra để mà thông qua ngày hôm nay đã không có thời giờ để mà thông qua và được đưa tới cho cái lần tới là ngày họp 9 tây tháng 3 năm 2022 để mà tiếp tục dời qua cái lần đó và sẽ được dời sớm hơn để có thể được bàn thảo sớm hơn để mà được thông qua. Một lần nữa tôi đọc cái đầu đề của cái nghị quyết, đó là nghị quyết của thị trưởng và hội đồng thành phố Westminster lên án các tin giả ở thành phố Westminster và vạch trần những câu chuyện giả mạo gần đây. Đó là cái tên của nghị quyết. Còn cái chuyện mà có được thông qua hay không thì còn phải đợi cái buổi họp để họ thảo luận và thông qua hay không. Và được biết rằng ở trong cái nội dung của cái bản nghị quyết này có đề cập trực tiếp tới ông Ngô Kỷ, và cũng chính cái bản này đã được ông Ngô Kỷ đưa lên trên trang Facebook của chính ông ấy. Trong những ngày tới, PhoBolsaTV sẽ liên lạc với các phía, những người ở trong hội đồng thành phố, ông Tài Đỗ là người đề nghị cái nghị quyết này, cũng như là những người liên quan, và kể cả ông Ngô Kỷ để mà tìm hiểu thêm về quan điểm của các phía về vụ này. Bây giờ chúng ta sẽ chấm dứt cái buổi tường thuật của hội đồng thành phố họp tối hôm nay. Và bây giờ là sáng hôm nay. Xin kính chào mọi người và xin hẹn gặp lại.